Tao dám đảm bảo chỗ này còn vui hơn bất kỳ hộp đêm nào mày từng đến. Chỉ cần muốn chơi, ở đây đều có đủ. Thật à, nhưng tao đã đi nhiều chỗ, qua không ít hộp đêm lớn nhỏ rồi mà. Ẩn Hiệp làm bộ thờ ơ. Thấy vậy, Hạ Lan liền có chút lo lắng, muốn chứng tỏ sự đặc biệt của hộp đêm này. Tao cam đoan với mày, không chỗ nào kích thích như Morning Sun đâu. Tối nay tao sẽ dẫn mày đi, đảm bảo mày sẽ mở rộng tầm mắt. Nghe vậy, Ẩn Hiệp nhíu mày, đáp gọn, được, tối nay tao sẽ xem thử. Trong mắt hắn ta thoáng hiện một tia suy tính. Tối hôm đó, Hạ Lan hẹn Ẩn Hiệp cùng đi hộp đêm Morning Sun. Hạ Lan lái chiếc Porsche, còn Ẩn Hiệp lái một chiếc Ferrari sang trọng. Thấy vậy, Hạ Lan hơi khó chịu, càng muốn chứng tỏ đẳng cấp của mình bằng cách khoe khoang về Morning Sun. Nhưng hắn ta không biết rằng chiếc xe Ferrari của Ẩn Hiệp thực ra là xe mướn. Tất cả sự hào nhoáng mà Ẩn Hiệp thể hiện đều là nhờ vào nguồn tài trợ từ Trương Dịch, cấp trên của hắn ta. Ẩn Hiệp ăn mặc sang trọng, theo chân Hạ Lan vào hộp đêm. Ban ngày, nơi này trông như một trung tâm mua sắm bình thường sắp đóng cửa, nhưng vào buổi tối, bãi đỗ xe chật kín những chiếc xe sang. Người đến muộn phải tìm chỗ đậu xe ở xa. Hạ Lan dùng thân phận VIP để dẫn Ẩn Hiệp vào trong. Vừa bước vào hộp đêm, Ẩn Hiệp bắt đầu quan sát xung quanh. Trang trí xa hoa, không gian rộng lớn, ánh đèn rực rỡ, âm nhạc sôi động, sàn nhảy cùng những chiếc ghế dài đầy người thuộc tầng lớp thượng lưu, ai nấy đều đang tận hưởng niềm vui, uống rượu, nhảy nhót. Điểm thu hút nhất là những cô gái ăn mặc hở hang, với làn da trắng ngần, cơ thể gợi cảm và đôi môi đỏ mọng. Nhiều cô gái còn mặc trang phục táo bạo, chỉ che đậy những điểm nhạy cảm trên cơ thể, tạo ra sức hấp dẫn khó cưỡng. Dù cảnh tượng này trông khá thú vị nhưng với Ẩn Hiệp, nó cũng không khác gì so với những hộp đêm khác. Hạ Lan, chỗ này cũng giống như các hộp đêm khác thôi mà. Đây chỉ là khu vực bình thường, dĩ nhiên không có gì khác biệt. Hạ Lan mỉm cười đầy ẩn ý, VIP ở đây mới được phục vụ thực sự, đi theo tao. Nói xong, anh gọi một nhân viên phục vụ và thì thầm vài câu. Nhân viên nhận ra Hạ Lan, lập tức dẫn họ đi về phía khu VIP. Ẩn Hiệp không nói gì, chỉ lặng lẽ đi theo. Họ được dẫn tới một phòng VIP trên lầu 2. Phòng rộng rãi, sang trọng với ghế sofa êm ái, tủ rượu riêng, nhà vệ sinh và thậm chí là giường nước cùng các dụng cụ như roi da và đồ chơi tình dục. Rõ ràng những thứ này không phải để trang trí. Ẩn Hiệp vẫn giữ vẻ mặt lạnh lùng, thờ ơ nói với Hạ Lan, chỉ có vậy thôi à? Tao tưởng sẽ có gì đặc biệt hơn, hóa ra cũng chỉ thế này, có vẻ Morning Sun bị thổi phồng quá mức. Hạ Lan nghe vậy, liền bật cười, vỗ vai Ẩn Hiệp, mày không hiểu rồi. Một hộp đêm tốt không chỉ ở chỗ bên ngoài, mà còn ở cách chơi bên trong. Hắn ta tiến lại gần cửa sổ, nhìn xuống sàn nhảy bên dưới như đang tìm kiếm điều gì. Tới đây xem đi. Ẩn Hiệp tiến lại gần, từ góc độ này có thể nhìn thấy toàn bộ khung cảnh sàn nhảy. Nơi đó, các cô gái và khách hàng đang vui vẻ, thậm chí có người còn mặc hở đến mức gần như không mặc gì. Góc nhìn từ đây quả thực rất đặc biệt, tạo cảm giác như đang chiêm ngưỡng mọi thứ từ trên cao. Nhìn cảnh này cũng không tệ. Ẩn Hiệp nhếch miệng cười, nhưng vẫn giữ thái độ thờ ơ. Hạ Lan cười nham hiểm, không chỉ có vậy đâu. Hắn ta chỉ tay về phía sàn nhảy, liếc qua mấy cô gái xinh đẹp. Ở đây, mày thích cô nào thì chỉ cần nói với tao, bất cứ ai cũng có thể ở bên mày. Sau khi nghe Hạ Lan nói, Ẩn Hiệp cảm thấy có điều gì đó không ổn. Những cô gái này đều có thể sao? Không phải chứ, chẳng lẽ tất cả các cô ấy đều là người của hộp đêm? Ẩn Hiệp hỏi, vẻ mặt nửa đùa nửa thật. Hạ Lan cười lạnh, như thể chế giễu sự thiếu hiểu biết của Ẩn Hiệp, đồng thời khoe mẽ sự sành sỏi của mình về các quy tắc ngầm trong giới thượng lưu. Những cô bé này dù là không khí tổ hay khách đến chơi, chúng ta đều có thể dễ dàng phân biệt được. Doãn công tử, đừng giả bộ với tôi, Hạ Lan nói, giọng đầy tự mãn. Ánh mắt Hạ Lan lướt qua đám đông, cuối cùng dừng lại ở một cô gái mặc áo dây trắng và quần bò đang ngồi trò chuyện cùng bạn bè trên ghế dài. Nhìn cô gái kia xem, thế nào? Hạ Lan chỉ về phía cô gái hỏi. Ẩn Hiệp nhìn theo, cô gái đó để tóc dài, gương mặt ưa nhìn với vẻ đẹp dịu dàng, vóc dáng cân đối, đặc biệt là đôi chân dài thon gọn. Trông cô không giống một cô gái làm việc trong hộp đêm, mà dường như chỉ đang ngồi trò chuyện với bạn bè. Cũng được đấy, mày định đến bắt chuyện à? Ẩn Hiệp hỏi, miệng cười nhẹ. Bắt chuyện? Máy đùa à? Hạ Lan nhếch môi, như thể vừa nghe được một câu chuyện nực cười. Hắn ta lấy điện thoại ra, giơ lên khoe với Ẩn Hiệp, nhìn đây. Tao chỉ cần vài phút là có thể đưa cô ấy lên giường. Ẩn Hiệp quan sát kỹ chiếc điện thoại của Hạ Lan. Ngay trên áo hắn ta có gắn một chiếc camera nhỏ, quay lại toàn bộ khung cảnh xung quanh. Hắn nhận ra đây là một công cụ để ghi lại mọi thứ diễn ra trong hộp đêm. Hạ Lan mở một nhóm chat riêng biệt, nhắn vài dòng tin nhắn rồi quay sang Ẩn Hiệp với vẻ đắc ý, đợi xem đi, lát nữa, cô ấy sẽ được đưa tới đây. Nói rồi, hắn ta liếc nhìn quanh phòng, cười đầy ẩn ý,
À, mà quên hỏi, mày có thích ba người cùng một lúc không? Ẩn Hiệp tuy hơi ngạc nhiên nhưng giữ vẻ mặt bình thản, mày vừa làm gì thế? Hạ Lan chần chừ một chút, rồi nghĩ lại việc gần đây Ẩn Hiệp đã chi tiền rất hào phóng, thậm chí còn tặng hắn ta một quả bóng rổ có chữ ký quý giá. Cuối cùng, hắn ta quyết định tiết lộ, để tao nói cho cậu một bí mật, nhưng nhớ là tuyệt đối đừng tiết lộ cho ai biết nhé. Yên tâm đi, tao không phải người nhiều chuyện, Ẩn Hiệp nói, tỏ vẻ tin tưởng. Hạ Lan đưa điện thoại cho Ẩn Hiệp xem, vừa khoe khoang vừa giải thích, chúng tao, những khách VIP của hộp đêm Morning Sun đều có một nhóm chat riêng. Chỉ cần thích cô gái nào, nói một câu trong nhóm, sẽ có người giúp sắp xếp ngay. Ẩn Hiệp nhìn lướt qua tin nhắn trong nhóm chat. A, vừa thấy một em xinh xắn, 8 điểm ngoại hình. B, cậu nhắm được mục tiêu tối nay chưa? D, đùa hả? Đêm nay không chỉ có một bữa no đâu. B, nhớ chia sẻ video nhé. A, giúp tôi sắp xếp một chút, tối nay muốn cô ấy. D, được rồi, địa điểm cũ, tôi sẽ lo. Ẩn Hiệp nhận ra A chính là Hạ Lan. Những người trong nhóm dùng biệt danh thay vì tên thật, nhưng những gì họ đang làm rõ ràng là những việc không chính đáng. Mọi thứ diễn ra một cách tự nhiên nhưng chứa đựng sự tà ác đến đáng sợ. Ngay khi Hạ Lan đang khoe khoang với Ẩn Hiệp, một người dùng trong nhóm có biệt danh Kim Hổ gửi một đoạn video. Trang bìa của video là hình ảnh mờ mờ của một cô gái trần truồng, tóc tai bù xù, trông có vẻ không tỉnh táo. Hạ Lan phấn khích, để tao cho mày xem một chút chiến tích của bọn tôi. Video phát ra tiếng thở dốc mạnh mẽ, trong đó, một cô gái bị ai đó tấn công tình dục, dường như cô đã bị chuốc say hoặc sử dụng thuốc khiến thần trí mơ màng, không thể phản kháng. Mặt Ẩn Hiệp dần trở nên nghiêm trọng, đoạn video này quá rõ ràng, không chỉ là sự thỏa mãn dục vọng, mà còn thể hiện mặt tối đầy nguy hiểm của hộp đêm này. Dưới video, phần bình luận tràn ngập sự hả hê. A, ha ha ha, Hổ ca đúng là đỉnh quá, thêm một cô nữa rồi. B, nhìn quen nhỉ, có phải là diễn viên Dương Mễ không? D, nhìn giống lắm, Hổ ca quả thực lợi hại. Hạ Lan xem video, càng phấn khích hơn, hắn ta lưu lại video trong điện thoại, quay sang Ẩn Hiệp khoe, mày thấy chưa? Cô gái trong video có thể là diễn viên đấy. Hổ ca là đại lão của một công ty điện ảnh mà. Ẩn Hiệp gật đầu, cố giữ vẻ bình tĩnh, thật không ngờ. Nhưng cũng chẳng có gì lạ trong giới giải trí này. Bất chợt, ánh mắt Ẩn Hiệp bị thu hút bởi cảnh tượng dưới sảnh. Cô gái mà Hạ Lan nhắm đến bỗng ôm đầu ngã xuống ghế sofa. Hai bảo vệ nhanh chóng xuất hiện, đỡ cô gái dậy và đưa cô về phía phòng VIP nơi họ đang ngồi. Ẩn Hiệp hiểu ngay tình hình. Hóa ra là như vậy sao? Hắn ta nhìn Hạ Lan với ánh mắt đầy ẩn ý. Hộp đêm này rõ ràng rất lộn xộn, chuyện gạ gẫm hay mua vui không phải hiếm. Nhưng việc cô gái kia ngã xuống như vậy rõ ràng là dấu hiệu của việc bị hạ thuốc. Hạ Lan cười, tự hào nói, thấy chưa, chơi ở đây thì phải chơi như thế. Hắn ta chỉ về phía sảnh, đó không chỉ là một đại sảnh bình thường, mà là một ao cá. Chúng ta, những khách VIP ở đây chính là những tay câu cá. Những cô gái này một số là tự nguyện đến đây để bị câu, nhưng nhiều người khác lại là cá thật sự. Họ hoặc bị lừa vào đây, hoặc đến chỉ để thử trải nghiệm vì nghe nói đây là nơi cao cấp. Nhưng một khi đã bước vào cửa, họ không còn lối thoát. Hạ Lan tiếp tục giải thích, chỉ vào các phòng VIP quanh đó, Kim Lăng có hàng nghìn hộp đêm, nhưng nơi này nổi tiếng là vì điều đó. Khi mày trở thành VIP ở đây, còn có nhiều trò chơi hơn nữa. Thậm chí mày có thể gặp cả những ngôi sao điện ảnh. Hắn khoe khoang, trong khi Ẩn Hiệp tỏ ra kinh ngạc, xen lẫn chút mong đợi như thể bị thu hút bởi những trò chơi ngầm đó. Vậy có nghĩa là bất kỳ cô gái nào dưới kia, nếu tao nhắm chúng, đều có thể lên đây sao? Ẩn Hiệp hỏi. Chắc chắn rồi, những cô gái thực sự có thân phận không ngồi dưới đó đâu. Hạ Lan đáp với vẻ khinh thường, ngay cả các cô ấy cũng có thể chọn người từ dưới sảnh mà. Ẩn Hiệp cẩn thận ghi chép lại toàn bộ những chuyện xảy ra tại hộp đêm. Trong lòng hắn ta vô cùng kinh ngạc, không ngờ nơi này lại hoạt động táo bạo như thế. Hiện nay, xã hội không còn như vài thập niên trước, luật pháp và trật tự cũng đã được siết chặt hơn nhiều. Ngay cả ở Thiên Hải, dù có nhiều hộp đêm, những chuyện vi phạm như vậy thường được che đậy kín đáo, chứ không trắng trợn như tại Morning Sun. Họ sử dụng thuốc mê với khách hàng thông thường, sau đó đưa họ cho những khách VIP tận hưởng. Cách làm này chẳng lẽ họ không sợ rước họa vào thân sao? Trong lúc Ẩn Hiệp đang suy nghĩ, bỗng nhiên tiếng ồn ào từ tầng dưới vọng lên, kèm theo tiếng cãi vã. Hạ Lan nhìn xuống và ngay lập tức sắc mặt thay đổi, chết tiệt. Ẩn Hiệp cũng nhìn theo, nhận ra hai bảo vệ đang cố kéo một cô gái mà Hạ Lan đã để ý, nhưng bị một người đàn ông can ngăn. Tình hình căng thẳng khi xung đột nổ ra, khiến nhiều người xung quanh chú ý. Giờ phải làm sao? Ẩn Hiệp hỏi Hạ Lan. Hạ Lan hít một hơi sâu, tức giận nói, chó ở đâu đến phá hỏng chuyện tốt của tao. Nhưng không sao, hộp đêm này xử lý mấy chuyện nhỏ này nhanh gọn lắm. Ẩn Hiệp nghe vậy, ánh mắt lóe lên,
Vậy à, tao muốn xuống xem thử. Hạ Lan cười lớn, không ngờ mày cũng thích xem náo nhiệt. Tốt, chúng ta xuống xem một chút, để mày thấy Bonning Sun có quyền lực lớn thế nào. Cả hai bước ra khỏi phòng và tiến xuống tầng dưới. Ở lối đi nhỏ, người đàn ông đã đẩy qua đẩy lại với hai bảo vệ, trong khi cô gái mặc áo trắng đã bất tỉnh, ngồi co ro trên sàn. Một trong hai bảo vệ mặt đầy vẻ đe dọa, nói với người đàn ông cản đường, tao cảnh cáo mày, đừng làm loạn ở đây, không thì mày sẽ không dễ sống đâu. Vừa nói, hai bảo vệ vừa ép người đàn ông lùi ra ngoài, tay đẩy anh ta ra xa. Người đàn ông phẫn nộ hét lên, đừng nghĩ tao không biết tụi bay đang làm gì. Tao đã thấy rõ, tụi bay bỏ thuốc vào ly rượu của cô ấy. Vừa nghe thấy lời này, cả đại sảnh liền náo loạn, khách hàng xung quanh bắt đầu bàn tán xôn xao. Hai bảo vệ biến sắc, trong lòng hối hận vì vừa rồi đã hành động quá lộ liễu, để người ta bắt gặp. Đừng nói bậy. Bậy cái gì? Cô ấy bây giờ thế này, tụi mày định kéo đi đâu? Mau buông cô ấy ra, người đàn ông tức giận hét lên. Khách trong sảnh bắt đầu vây quanh, nhiều ánh mắt nghi ngờ nhìn hai bảo vệ. Hạ Lan và Ẩn Hiệp đứng quan sát từ xa. Có vẻ rắc rối nhỉ? Ẩn Hiệp cười nhẹ. Hạ Lan cau mày, sau đó lại thả lỏng, cười đáp, đừng lo, chút nữa sẽ ổn thôi. Đúng lúc này, một giọng nói lạnh lùng vang lên từ trên lầu, vị khách này. Chẳng lẽ anh thật sự muốn làm lớn chuyện này tới mức phải đưa đến đồn cảnh sát sao? Mọi người ngước lên, thấy một người đàn ông mặc vest đen lạnh lùng bước xuống cầu thang. Ẩn Hiệp chăm chú nhìn hắn, trong khi Hạ Lan cười nói, đó là Ngô Nam Bình, bạn tao, cũng là ông chủ của hộp đêm này. Ngô Nam Bình bước xuống, ánh mắt lạnh lùng nhìn người đàn ông đang gây rối. Người đàn ông dường như cũng biết Ngô Nam Bình, giọng kiêng dè, Ngô công tử, hai bảo vệ của anh đã bỏ thuốc vào ly của cô gái này, mong anh điều tra rõ. Nghe vậy, Ngô Nam Bình thở dài, còn cãi cố sao? Rõ ràng là anh lợi dụng lúc cô ấy say rượu để xâm phạm cô ấy. Người của tôi chỉ muốn bảo vệ và đưa cô ấy đến chỗ an toàn. Không đạt được mục đích, giờ anh lại la lối làm loạn ở đây. Chỉ với vài lời nhẹ nhàng, Ngô Nam Bình đã xoay chuyển tình thế, đổ tội cho người đàn ông kia. Khách hàng xung quanh không hiểu rõ sự tình, cũng cảm thấy hoang mang, không biết đâu là sự thật. Người đàn ông định phản bác, nhưng Ngô Nam Bình đã ra hiệu cho hai bảo vệ, đuổi hắn ra ngoài. Khách như thế này, Bonning Sun không bao giờ tiếp đón nữa. Hai bảo vệ lập tức tuân lệnh, không nói gì thêm, nhanh chóng nắm lấy cánh tay người đàn ông, kéo anh ta ra ngoài. Mày dám gây sự ở đây hả? Mày muốn chết à? Cút xa bao nhiêu thì cút. Vừa mắng, hai bảo vệ vừa lén đấm đá anh. Người đàn ông cố kêu la, nhưng một mình anh không thể chống lại hai kẻ lực lưỡng đã được huấn luyện bài bản. Chẳng bao lâu, anh bị kéo ra ngoài hộp đêm. Bỗng nhiên người đàn ông hét lên khi bị đẩy ngã xuống đất, đầu đập vào lề đường, máu chảy ra không ngừng. Nhưng hai bảo vệ không hề tỏ ra thương xót, tiếp tục đá thêm vài cú vào người anh ta. Thấy cảnh này, Ẩn Hiệp im lặng, còn Hạ Lan cười lớn, hả hê, đáng đời. Dám phá hỏng chuyện của tao, đúng là tự tìm cái chết. Ngô Nam Bình khẽ cười khinh bỉ, sau đó quay lại nhìn mọi người trong hộp đêm, với vẻ mặt khiêm tốn, xin lỗi quý vị, chuyện vừa xảy ra đã làm phiền mọi người. Mọi thứ đã được giải quyết, mong mọi người tiếp tục vui chơi. Khách trong hộp đêm nhìn nhau, không ai hiểu rõ ngọn ngành. Tuy nhiên, khi chuyện này không liên quan đến mình, họ nhanh chóng quay lại vui vẻ như trước, chẳng mấy ai để ý đến người đàn ông bị đánh hay cô gái bất tỉnh. Ngô Nam Bình ra hiệu, ngay lập tức có người đến đưa cô gái mặc áo trắng rời đi. Hạ Lan bước tới, vui vẻ nói với Ngô Nam Bình, anh Nam, không ngờ hộp đêm của anh cũng gặp chuyện đau đầu thế này. Ngô Nam Bình cười nhạt, khinh thường, thế giới này không thiếu những kẻ thích làm anh hùng, nhưng chẳng bao giờ biết tự lượng sức mình. Ẩn Hiệp nhìn ra ngoài hộp đêm, qua lớp kính mờ, hắn ta vẫn có thể thấy người đàn ông đang bị hai bảo vệ đánh tơi bời. Phía trước hộp đêm là một con đường tấp nập với nhiều quán bar khác, về đêm càng nhộn nhịp, vậy mà không ai lo sợ chuyện rước họa vào thân. Lúc này, Hạ Lan cười tươi, chỉ tay về phía Ẩn Hiệp, nói với Ngô Nam Bình, anh Nam, đây là Doãn thiếu gia, bạn mới của em. Ẩn Hiệp tiến lên, mỉm cười chào hỏi Ngô Nam Bình. Ngô Nam Bình đáp lại bằng một nụ cười thân thiện, bạn của Tiểu Lan à? Hoan nghênh, sau này rảnh thì ghé chơi thường xuyên. Ngô Nam Bình ghé sát tai Ẩn Hiệp, hạ giọng nói, cậu thích gì thì cứ nói với tôi sẽ làm cậu hài lòng. Ẩn Hiệp và Ngô Nam Bình trò chuyện vài câu xã giao, sau đó Ngô Nam Bình liền rời đi. Hạ Lan khoác vai Ẩn Hiệp với vẻ mặt đắc ý và nói, thấy rồi chứ, đó chính là anh Nam của tao, từng nghe về nhà họ Ngô ở Giang Nam chưa? Hắn ta là cháu trai của trưởng tộc nhà họ Ngô hiện tại. Ở Kim Lăng, hắn ta là một trong những công tử có máu mặt đấy. Hạ Lan rõ ràng muốn khoe khoang, ngầm ý nói với Ẩn Hiệp rằng, nếu bạn bè của hắn ta đã lợi hại như vậy, thì hắn ta cũng không phải hạng tầm thường. Ẩn Hiệp lập tức hiểu ý và đáp,
Hạ thiếu gia quả thật lợi hại, bạn bè bên cạnh đều là những nhân vật tầm cỡ. Hạ Lan hào hứng nói, thôi, đừng tâng bốc nữa. Cô em nhỏ đáng yêu đó đang chờ tao ở phòng khách kìa. Vừa nhắc đến cô gái mặc áo trắng với đôi chân dài và thon thả, Hạ Lan không thể giấu nổi vẻ phấn khích. Hắn ta liếm môi rồi quay người đi lên lầu. Sau khi đi được vài bước, hắn bỗng quay lại, vẻ mặt đầy thú vị, Doãn thiếu gia, không muốn tham gia cùng à? Tao là người rất rộng lượng với bạn bè, thường có gì ngon đều muốn chia sẻ. Ẩn Hiệp nhớn mày, suy nghĩ một lát rồi mỉm cười, ba người cùng một chỗ không phải sở thích của tao, nhưng nhìn một chút thì không sao. Hôm nay, Ẩn Hiệp đến đây để thu thập chứng cứ, vì thế rời đi lúc này không phải là lựa chọn đúng. Còn việc có cứu cô gái mặc áo trắng hay không, hắn ta không mấy bận tâm. Dù sao, cô ấy đã xuất hiện ở hộp đêm, điều này có thể đồng nghĩa rằng cô không phải người tốt hoàn toàn. Ẩn Hiệp không có thời gian cho những hành động anh hùng không cần thiết. Hạ Lan cười lớn, mày thích xem à? Tốt, vậy thì tới đây đi. Nếu lúc nào không chịu nổi nữa, cứ tham gia nhé. Nói xong, hai người cùng bước vào căn phòng. Tại Thiên Hải, gần đây tâm tư của Trương Dịch chủ yếu dành cho Ba Ba và Triệu Thế Hy. Các vấn đề kinh doanh của tập đoàn Thịnh Thế đã có Tô Minh Ngọc và đội ngũ quản lý cấp cao lo liệu nên Trương Dịch không phải bận tâm nhiều. Là chủ doanh nghiệp, Trương Dịch biết không cần tự mình làm tất cả. Hắn chỉ cần quản lý tốt đội ngũ trực thuộc của mình là đủ. Bên cạnh đó, toàn bộ hệ thống Internet của tập đoàn cũng được giám sát chặt chẽ bởi Nguyệt Thần. Nếu có bất kỳ điều gì bất thường, hắn sẽ là người biết đầu tiên. Vì vậy, Trương Dịch hoàn toàn có thể thoải mái trong vai trò ông chủ rảnh rỗi. Thậm chí, hắn còn suy nghĩ về việc giao toàn bộ tập đoàn cho Nguyệt Thần quản lý trong tương lai. Tất nhiên, điều này cần được bàn bạc kỹ lưỡng với Tô Minh Ngọc, người vốn nổi tiếng là cuồng công việc. Cô có thể không chấp nhận việc buông tay hoàn toàn. Nhưng đó là chuyện của sau này. Hiện tại, Trương Dịch vẫn còn nhiều việc khác để bận tâm. Lúc này, hắn đang ngồi trong một phòng luyện vũ đạo rộng lớn và sáng sủa. Căn phòng rộng khoảng 200 mét vuông, được chiếu sáng rực rỡ nhưng không có cửa sổ, nhằm đảm bảo tính bảo mật và tránh sự xâm nhập của paparazzi. Chỉ có Trương Dịch, Ba Ba và Triệu Thế Hy ở trong phòng. Ba Ba và Triệu Thế Hy mặc trang phục múa mỏng manh, khác xa với phong cách gợi cảm thường thấy. Hôm nay, cả hai diện những bộ trang phục múa truyền thống, Ba Ba mặc áo trắng, còn Triệu Thế Hy mặc áo xanh lụa mỏng. Trang phục vừa mờ ảo, vừa kín đáo, giúp tôn lên đường cong cơ thể mềm mại của họ, tạo nên vẻ đẹp mơ màng, bí ẩn. Cả hai đang luyện tập một điệu múa cổ điển với những động tác uyển chuyển, đầy mê hoặc. Khi họ xoay người, đôi chân thon dài hiện lên trắng ngần, đôi eo mềm mại uốn lượn như rắn. Ánh mắt của họ không rời khỏi Trương Dịch, như muốn thu hút sự chú ý của hắn. Trương Dịch ngồi đó, thưởng thức cảnh tượng trước mắt, trong lòng không ngừng gật gù hài lòng. Điệu múa này là phần chuẩn bị cho một chương trình nghệ thuật lớn của Giang Nam Vệ, dự kiến diễn ra vào tháng sau. Công ty truyền thông Ba Ba Rhyme đã ghi danh cho cả hai. Ngoài Ba Ba và Triệu Thế Hy, chương trình còn có sự tham gia của nhiều ngôi sao lớn trong làng giải trí. Mục tiêu là tận dụng sức nóng từ show Thanh Xuân Có Ta để đẩy hai cô lên một tầm cao mới. Đương nhiên, tập đoàn Thịnh Thế cũng đã rót một khoản đầu tư khổng lồ, lên đến hàng trăm triệu. Tô Minh Ngọc tuy có đôi chút oán trách Trương Dịch vì khoản đầu tư lớn này, nhưng cũng không thể phủ nhận rằng đây là một bước đi không thể lỗ. Những lợi ích kinh tế từ quảng cáo và danh tiếng sẽ giúp tập đoàn thu về khoản lợi nhuận khổng lồ. Đặc biệt, Ba Ba và Triệu Thế Hy với khả năng biểu diễn xuất sắc đã chứng minh rằng khoản đầu tư này là hoàn toàn xứng đáng. Sau khi hoàn thành bài múa, hai cô gái trẻ ướt đẫm mồ hôi, nhưng không vội nghỉ ngơi. Cả hai liền chạy đến bên cạnh Trương Dịch, mỗi người ôm lấy một bên tay của hắn. Anh Trương Dịch, em múa có được không? Ba Ba ngọt ngào hỏi. Đúng vậy, anh thấy có đoạn nào cần sửa không? Triệu Thế Hy cũng mong chờ nhận xét từ hắn. Ba Ba và Triệu Thế Hy đều chưa đến 20 tuổi, là những cô gái trẻ tràn đầy sức sống. Họ đều đang ở tuổi thanh xuân, khát khao tình yêu, và cả hai đã chọn Trương Dịch làm người để dồn hết sự tin tưởng và tình cảm. Đặc biệt, khi cả hai cùng tham gia một chương trình, mối quan hệ bạn thân trước đây cũng trở thành sự cạnh tranh ngầm để tranh giành sự chú ý từ Trương Dịch. Ba Ba kéo cánh tay Trương Dịch và ép sát vào ngực mình. Bộ ngực đầy đặn của cô khiến cánh tay hắn bị kẹp giữa. Trong số những người phụ nữ của Trương Dịch, Ba Ba là người có vòng một phát triển nhất, chỉ có Hàn Vũ Nặc mới có thể so sánh được. Triệu Thế Hy cũng không kém cạnh, áp sát người vào lòng Trương Dịch, cặp mắt to tròn nhìn hắn đầy tình tứ. Cô còn lén kéo tay Trương Dịch chạm vào vòng ba săn chắc của mình, vốn đã được rèn luyện qua nhiều năm tập vũ đạo. Trương Dịch ngồi giữa hai cô gái giống như một vị vua đang hưởng thụ sự chăm sóc của những người đẹp. Hắn mỉm cười, hài lòng trước màn tấn công của họ. Rất tốt, các em múa rất đẹp. Nếu lần sau biểu diễn vẫn giữ phong độ như thế này, chắc chắn sẽ đoạt giải quán quân. Tuy nhiên, anh có một đề xuất, các em có thể thay đổi một chút chi tiết. Thay đổi thế nào ạ? Cả hai cô gái tò mò hỏi.
Trương Dịch cười đầy ẩn ý, các em nhảy lâu như vậy không thấy nóng sao? Vậy thì vừa nhảy vừa cởi bớt quần áo, có phải sẽ mát hơn không? Hai cô gái lập tức đỏ mặt, không ngờ rằng Trương Dịch lại đưa ra một đề nghị táo bạo như vậy. Nếu anh thích, em sẽ học, Triệu Thế Hy nói, ánh mắt e lệ nhìn Trương Dịch. Ba ba cũng không kém cạnh, chủ động khiêu khích, vậy anh dạy chúng em cởi như thế nào cho đúng đi. Trương Dịch không có nhiều ưu điểm nổi bật, nhưng hắn rất thích chỉ dạy người khác. Vì vậy, khi nghe ba ba yêu cầu, hắn liền đồng ý và tận tình hướng dẫn cô cách cởi áo, nới dây lưng. Lúc đó, trong phòng tập chỉ có 3 người, và cả công ty đều biết đây là thời điểm không được phép quấy rầy. Thực tế, công ty truyền thông này do Trương Dịch đầu tư rất nhiều tiền và chủ yếu là nơi hắn thoải mái chơi bời theo ý mình. Hiện tại, công ty chỉ có 2 thực tập sinh là Ba Ba và Triệu Thế Hy. Còn việc sau này có thêm thực tập sinh gia nhập hay không thì vẫn chưa rõ. Nhưng điều chắc chắn là Trương Dịch có tiếng tăm về sự đào hoa, và mọi cô gái muốn gia nhập đều phải trải qua sự kiểm tra gắt gao của hắn. Trong khi buổi hướng dẫn cá nhân bên trong đang diễn ra, ở ngoài phòng nghỉ, quản lý của họ, Trần Hồng, đang uống cà phê và trò chuyện cùng mấy trợ lý nữ. Dường như với họ, những chuyện bên trong đã trở thành quá quen thuộc. Bất ngờ, một cô gái đeo kính dày và buộc tóc đuôi ngựa hớt hải chạy tới. Cốc cốc cốc. Cô gõ vào cửa sổ, vẻ mặt lo lắng gọi lớn, "Chị Hồng, có chuyện lớn rồi." Trần Hồng nhíu mày, bình tĩnh nói, "Tiểu Lệ, em quên những gì chị dạy rồi sao? Trong ngành này, dù chuyện gì xảy ra, chúng ta cũng phải giữ bình tĩnh. Giới giải trí là nơi đầy rẫy những biến cố, nhưng em phải học cách đối mặt." Chu Lệ là trợ lý của Triệu Thế Hy, thường phụ trách sắp xếp lịch trình cho cô. Nghe Trần Hồng nói vậy, Chu Lệ nuốt nước bọt rồi đáp, "Chị Hồng nói đúng, em xin lỗi, em sẽ sửa." Trần Hồng phẩy tay, "Được rồi, nói nhanh đi, có chuyện gì?" Chu Lệ vội bước vào phòng và nói với Trần Hồng cùng những người khác, chương trình Nhân gian chân tình của Đài Giang Nam mới đây có một vị khách đặc biệt. Bà ấy tự xưng là mẹ của Ba Ba và nói rất nhiều điều không tốt về chị ấy. Hiện tại, thông tin đã lan truyền khắp mạng xã hội, chỉ sợ chẳng mấy chốc sẽ leo lên hot search. Trần Hồng đang bình tĩnh uống cà phê thì tay bỗng run lên, làm rơi tách cà phê xuống bàn, nước tràn ra khắp nơi, làm ướt bộ đồ màu đỏ quý phái của cô. "Cái gì? Sao lại như thế được?" Trần Hồng đứng phát dậy, khuôn mặt lộ rõ vẻ kinh ngạc nhìn Chu Lệ. Những người khác trong phòng cũng hoảng hốt không kém. Ba Ba và Triệu Thế Hy vừa nổi lên từ chương trình Thanh Xuân Có Ta và đang trong giai đoạn sự nghiệp phát triển mạnh mẽ. Trương Dịch đã chi một khoản tiền khổng lồ để đầu tư cho cả hai, còn lên kế hoạch cho họ tham gia một chương trình giải trí quy mô lớn. Chỉ còn chút nữa thôi, cả hai đã có thể trở thành những ngôi sao hàng đầu trong nước. Nhưng tại sao đột nhiên lại xảy ra chuyện này? Nếu chỉ là tin đồn bình thường thì không đáng ngại, bởi những chuyện nhỏ nhặt như cãi vã với fan hay xích mích nội bộ hoàn toàn có thể sử dụng để tăng độ nổi tiếng. Tuy nhiên, vấn đề lần này liên quan đến đạo đức và gia đình, mà mẹ ruột của Ba Ba lại trực tiếp lên tiếng chỉ trích. Đây là điều không thể chối cãi được và sẽ gây ảnh hưởng vô cùng nghiêm trọng đến hình ảnh của Ba Ba. Nếu không xử lý tốt, Ba Ba thậm chí có thể bị cấm sóng vì tạo ảnh hưởng tiêu cực đến xã hội. Ngay cả một quản lý kỳ cựu như Trần Hồng cũng cảm thấy lo lắng khi đối mặt với tình huống này. Chu Lệ nuốt nước bọt rồi nói, "Chị Hồng, chị cần phải bình tĩnh, giống như chị từng dạy bọn em." "Bình tĩnh cái gì mà bình tĩnh? Đừng quên công ty này tồn tại là vì Ba Ba. Nếu cô ấy gặp chuyện, chúng ta đều thất nghiệp hết." Trần Hồng tức giận quát, chẳng còn vẻ điềm đạm thường thấy. Trương Dịch đã đầu tư quá nhiều tiền vào công ty này và mọi thứ đều xoay quanh Ba Ba và Triệu Thế Hy. Rõ ràng Ba Ba là người được Trương Dịch ưu ái hơn cả. Nếu sự nghiệp của Ba Ba bị ảnh hưởng thì công ty giải trí này cũng chẳng còn ý nghĩa gì. Dù công ty không đóng cửa ngay thì mọi nhân viên như họ cũng sẽ mất đi nhiều quyền lợi và đãi ngộ. Trần Hồng có thể là một quản lý vàng trong ngành, nhưng làng giải trí luôn biến động, không ai có thể đảm bảo sự nghiệp của mình sẽ mãi thuận lợi. Vì vậy, cô quyết tâm giữ chặt lấy cơ hội này. "Nhanh, mở máy tính ra, xem chương trình đó nói gì. Đồng thời, gọi ngay đội PR đến để xử lý khủng hoảng." Trần Hồng lập tức ra lệnh. Đây chính là bài kiểm tra thực sự về khả năng chuyên môn của họ. "Chúng ta có nên báo cho Ba Ba và Tổng Giám đốc Trương không?" Chu Lệ hỏi dò. Trần Hồng hít một hơi thật sâu, mắt nhìn về phía phòng tập rồi nói, "Em muốn đi quấy rầy họ lúc này à?" Chu Lệ chợt nhận ra mình đã nói sai, nuốt nước bọt và im lặng. Dù có chuyện gì xảy ra thì công việc của Trương Dịch và hai idol vẫn là điều quan trọng nhất. Vài giờ sau, Trương Dịch cùng hai cô bạn gái bước ra khỏi phòng tập, họ đã tắm rửa và thay đồ sạch sẽ. Lúc này, cả ba phát hiện không khí trong công ty có gì đó không ổn. Mọi người đều vội vã đi lại, gấp gáp xử lý công việc. "Ủa, họ đang làm gì mà bận rộn vậy?" Triệu Thế Hy tò mò hỏi. Trương Dịch nhíu mày, nhận ra có điều gì đó không ổn. Hắn chặn một nhân viên lại và hỏi, "Xảy ra chuyện gì?
Sao ai cũng gấp gáp thế? Nhân viên nhìn thấy Trương Dịch, lập tức cung kính trả lời, Tổng Giám đốc Trương, có chuyện lớn xảy ra. Anh ta ngập ngừng liếc nhìn ba ba đứng bên cạnh. Ba ba vừa mới tắm rửa, mái tóc đen dài buông xõa, khuôn mặt xinh đẹp không tì vết, trông như một bức tượng hoàn hảo. Đối với những người đàn ông yêu thích vẻ đẹp trẻ trung, quyến rũ, ba ba chính là hình mẫu khó ai có thể cưỡng lại. Trương Dịch cảm thấy một dự cảm chẳng lành. Là chuyện của ba ba sao? Đúng vậy, trên mạng đang lan truyền nhiều tin tức xấu về ba ba tiểu thư, nhân viên trả lời một cách trung thực. Sau khi nghe nhân viên kể lại, ba ba ngạc nhiên chỉ vào mình. Chuyện liên quan đến em sao? Cô tò mò không hiểu tại sao lại có lời đồn về mình. Ba ba vừa mới ra mắt chưa đầy nửa năm, chưa làm gì nổi bật để bị đồn thổi. Cụ thể là chuyện gì vậy? Trương Dịch, người luôn điềm tĩnh, bắt đầu nhận ra có điều gì không ổn. Giữa hắn và Ngô Nam Bình đã có những mâu thuẫn ngầm, nhưng ba ba vẫn chưa biết gì về chuyện này. Cô chỉ là một cô gái hồn nhiên, hết lòng yêu mến và dựa dẫm vào Trương Dịch, điều mà hắn rất trân trọng. Trương Dịch cưng chiều ba ba giống như cách một người cha yêu thương con gái mình. Trong nhiều khoảnh khắc, cô còn gọi hắn là ba ba, như một trò đùa đáng yêu giữa hai người. Tuy nhiên, hiện tại, sự đối đầu giữa Trương Dịch và Ngô Nam Bình dường như đã leo thang, và có vẻ như nó đã lan sang ba ba. Điều này khiến Trương Dịch trở nên cảnh giác. Nhân viên suy nghĩ một lúc rồi nói, tôi cũng không rõ lắm, nhưng chị Hồng đang xử lý, anh nên hỏi chị ấy thì sẽ rõ hơn. Thấy nhân viên lúng túng, Trương Dịch gật đầu, không trách anh ta, vậy Trần Hồng đang ở đâu? Chị ấy đang ở trong phòng họp tầng 1. Trương Dịch nhanh chóng dẫn ba ba và Triệu Thế Hy đến phòng họp. Khi đến nơi, không khí trong phòng họp vô cùng căng thẳng. Trên màn hình lớn, nội dung một buổi phỏng vấn đang phát, khiến dư luận trên mạng xã hội trở nên xôn xao. Ba ba, dưới sự quảng bá mạnh mẽ của tập đoàn Thịnh Thế, hiện đang rất nổi tiếng trên khắp cả nước. Tuy nhiên, khi mới đạt được chút danh tiếng, những lời đồn thổi nghiêm trọng đã lập tức bủa vây cô. Các phương tiện truyền thông và những kênh tin tức tự phát bắt đầu đẩy câu chuyện lên đỉnh điểm, như thể ngửi thấy mùi máu tươi. Chỉ trong vòng 2 giờ, từ khóa liên quan đến ba ba đã leo lên vị trí số 1 trên bảng xếp hạng từ khóa hot của Weibo. Khi Trương Dịch, ba ba và Triệu Thế Hy bước vào phòng họp, họ nghe thấy tiếng tranh cãi lớn. Giọng nói của Trần Hồng, người đại diện lâu năm, to rõ nhưng không giấu nổi sự lo lắng. Chuyện gì đang xảy ra vậy? Vẻ mặt ba ba ngơ ngác và lo lắng, không hiểu mình đã làm gì sai. Trong suốt 19 năm cuộc đời, tuy cô không phải là một cô gái hoàn toàn ngoan hiền, nhưng cũng chưa từng làm gì sai trái đến mức phải đối mặt với một scandal lớn. Nhìn cảnh tượng căng thẳng trong phòng họp, ba ba bắt đầu cảm thấy có điều gì đó rất nghiêm trọng. Nếu không, một người đại diện dày dặn kinh nghiệm như Trần Hồng sẽ không rơi vào tình trạng này. Không sao đâu, mọi chuyện đã có anh ở đây, em không cần lo lắng gì cả. Trương Dịch nhẹ nhàng trấn an cô, đồng thời vỗ về lưng cô để cô yên tâm. Em hôm nay cũng mệt rồi, về nghỉ ngơi trước đi. Thế Hy, em đi cùng ba ba về. Cả hai cô gái quả thật có phần mệt mỏi. Họ đã trải qua một ngày dài tập luyện múa và dành thời gian bên Trương Dịch. Tuy nhiên, việc Trương Dịch muốn họ về nhà là để bảo vệ tinh thần của ba ba khỏi bị ảnh hưởng bởi chuyện này. Dẫu vậy, ba ba lắc đầu, kiên quyết, anh Trương Dịch, em muốn biết chuyện gì đang xảy ra. Ánh mắt cô thể hiện sự quyết tâm, mặc dù đã nghe nói làng giải trí rất phức tạp, nhưng ba ba tin rằng mình không làm gì sai và không ngại đối mặt với sự bôi nhọ hoặc vu khống. Ít nhất, cô muốn hiểu rõ mọi chuyện liên quan đến mình, thay vì sống trong mơ hồ. Trương Dịch nhìn ba ba với ánh mắt chân thành, rồi sau khi suy nghĩ một lúc, hắn nói, chuyện này có thể sẽ khiến em khó chấp nhận. Dù chưa biết rõ mọi chuyện, nhưng hắn hiểu rằng Ngô Nam Bình là kẻ rất thủ đoạn và độc ác. Sau khi Ngô Nam Bình đã cố gắng phá hoại mối quan hệ của Trương Dịch với Viên Chí Quốc, lần này có thể hắn đã giăng bẫy ba ba. Ba ba hít một hơi sâu, ánh mắt kiên định, bất kể chuyện gì, em đều muốn đối mặt. Vì em biết anh luôn ở bên cạnh, em không sợ gì cả. Nói rồi, cô dịu dàng ôm lấy Trương Dịch, đầu dựa vào ngực hắn, miệng nở một nụ cười hạnh phúc. Từ khi em gặp anh, trên thế giới này không còn điều gì có thể làm tổn thương em nữa, chỉ cần có anh ở bên là đủ. Lời nói của ba ba khiến ánh mắt Trương Dịch trở nên ấm áp. Hắn vuốt nhẹ mái tóc mềm mại của cô, lòng thầm thề rằng sẽ không để ai có thể làm tổn thương người con gái này. Ngô Nam Bình, mày tốt nhất cầu mong chuyện này không khiến tao nổi giận. Trương Dịch thầm nghĩ, trong mắt lóe lên một tia lạnh lùng. Triệu Thế Hy đứng bên cạnh, ánh mắt đầy ngưỡng mộ. Dù cô không thua kém ba ba về nhan sắc và tài năng, nhưng từ trước đến nay, Trương Dịch vẫn luôn yêu ái ba ba. Cô thầm nghĩ rằng có lẽ ba ba có một sự ỷ lại vào Trương Dịch mà cô không thể so bì được. Sau khi hít một hơi thật sâu, Trương Dịch gõ cửa phòng họp. Cho tôi vào, hắn nói với giọng đầy quyền lực. Nghe thấy giọng nói của Trương Dịch, tiếng tranh luận trong phòng lập tức im bặt, một nhân viên vội vã ra mở cửa. Khi nhìn thấy Trương Dịch và ba ba,
Mọi người trong phòng đều lộ rõ vẻ ngượng ngùng, như thể không muốn để họ biết về những gì đang diễn ra, nhưng lại không thể giấu giếm được. Trương Dịch cười nhạt, sao mọi người căng thẳng vậy? Tôi nghe nói có chuyện gì thú vị, nói rõ ràng một chút nào. Lập tức, một trợ lý mang ghế cho Trương Dịch và ba ba ngồi. Mọi người trong phòng nhìn nhau, không biết nên bắt đầu như thế nào. Bởi vì chuyện liên quan đến hack tài liệu luôn là một vấn đề nhạy cảm, không dễ để nói ra. Cuối cùng, ánh mắt của Trương Dịch và ba ba đổ dồn vào Trần Hồng, người đại diện có kinh nghiệm lâu năm, đang đứng trước màn hình. Khi nhìn ánh mắt của Trương Dịch và ba ba, Trương Hồng biết rằng chỉ có mình mới có thể giải thích tình huống này. Mặc dù là một người dày dạn kinh nghiệm trong làng giải trí, lần này cô cũng cảm thấy khó mở lời. Sau một hồi lâu, Trương Hồng hướng về ba ba, nhẹ nhàng khuyên nhủ, ba ba, chuyện lần này khá phức tạp. Em cần chuẩn bị tinh thần trước, đừng quá kích động. Tiểu Lệ, hãy mang trà nóng cho ba ba và Tổng Giám đốc Trương. Thức uống nóng luôn có thể xoa dịu lòng người. Tiểu Lệ gật đầu rồi nhanh chóng rời đi, nhưng càng nghe Trương Hồng nói vậy, ba ba càng cảm thấy bất an và lo lắng. Chị Hồng, rốt cuộc chuyện gì đã xảy ra, chị nói thẳng cho em biết đi. Trương Hồng thở dài một hơi, không thể giấu giếm thêm nữa. Bởi vì chuyện này đã lan truyền khắp nơi, giấu cũng chẳng có ích gì. Chỉ cần ba ba mở điện thoại hoặc lướt mạng, cô ấy sẽ ngay lập tức biết được mọi chuyện. Chuyện này liên quan đến mẹ của em, Trương Hồng nói thẳng. Trương Dịch và ba ba đồng loạt tỏ vẻ kinh ngạc. Trương Dịch nhướng mày, nhớ lại người phụ nữ ngu ngốc đó. Mẹ của ba ba, Mạnh Lệ Hoa, vợ cũ của Viên Chí Quốc. Trước đây, vì muốn lấy lòng tình nhân, bà ta thậm chí đã đồng ý đưa chính con gái mình làm quà tặng. Trong mắt Trương Dịch, bà ấy là một người phụ nữ điên loạn. Dù vậy, vì bà ta là mẹ ruột của ba ba, Trương Dịch chỉ đưa bà một khoản tiền để cắt đứt mọi liên hệ với ba ba. Nhưng không ai ngờ rằng, người phụ nữ này lại xuất hiện vào lúc này. Điều khiến Trương Dịch lo ngại hơn cả là liệu Viên Chí Quốc, chồng cũ của Mạnh Lệ Hoa, có biết chuyện này không? Dù sao bà ta cũng từng là vợ của một quan chức cấp cao. Việc bà đột nhiên tái xuất và thậm chí có khả năng ảnh hưởng nghiêm trọng đến tương lai của ba ba, thật sự là điều khó lường. Ba ba thì trông càng lúc càng căng thẳng. Đối với ba ba, từ lâu cô đã không còn cảm thấy bất kỳ tình cảm nào với mẹ mình. Ngày mà bà ta định đưa cô cho một người đàn ông đáng ghê tởm, mẹ cô đã không còn là mẹ nữa. Nhưng cô không thể ngờ rằng bà ta lại xuất hiện một lần nữa, và còn bằng cách này. Chuyện gì đã xảy ra? Chị nói đi, ba ba lo lắng hỏi. Trương Hồng lắc đầu, nói vài lời cũng không rõ ràng được. Để chị cho em xem đoạn này thì mọi thứ sẽ rõ ràng hơn. Nói rồi, Trương Hồng cầm điều khiển từ xa bật màn hình lớn trong phòng họp, phát lại chương trình phỏng vấn sáng nay. Nhân gian chân tình là một chương trình của đài truyền hình Giang Nam, chuyên thực hiện các cuộc phỏng vấn với những người nổi tiếng. Chương trình này thường có lượng người xem khá ổn định. Ngày hôm nay, Nhân gian chân tình đã mời một vị khách đặc biệt. Khi màn hình vừa bật lên, ba ba và Trương Dịch đều thấy rõ người phụ nữ mặc váy đen, vẻ mặt buồn rầu ngồi trên ghế sofa. Cả hai không khỏi biến sắc khi nhận ra đó chính là mẹ của ba ba, Mạnh Lệ Hoa. Ngay từ đầu chương trình, Mạnh Lệ Hoa đã tỏ ra rất đau khổ và bắt đầu lên án ba ba. Xin chào mọi người, tôi là mẹ của Viên Vũ Nghiên, hay còn gọi là ba ba, thần tượng mà các bạn đều rất quen thuộc. Hơn một năm trước, con gái tôi đột ngột rời bỏ tôi mà không một lời từ biệt. Mãi đến gần đây, tôi mới biết từ người khác rằng con bé đã trở thành ngôi sao. Hiện giờ tôi không có mong muốn gì khác, chỉ hy vọng con gái của tôi sẽ quay về bên cạnh mẹ, để tôi có thể cảm nhận được sự ấm áp của gia đình. Người dẫn chương trình hỏi, thưa bà nói rằng bà là mẹ của thần tượng ba ba. Vậy bà không hề biết gì về việc con gái mình đã trở thành ngôi sao sao? Mạnh Lệ Hoa nghẹn ngào, cố nén nước mắt rồi nhẹ gật đầu. Đúng vậy, từ khi con bé rời bỏ tôi, chúng tôi đã không có bất kỳ liên hệ nào suốt hơn một năm qua. Vậy lý do gì khiến con gái bà lại nhẫn tâm rời bỏ người mẹ đã nuôi nấng mình suốt 18 năm? Người dẫn chương trình đặt câu hỏi với vẻ mặt đầy cảm thông, trong khi máy quay không quên bắt cận cảnh khuôn mặt của bà Mạnh. Mạnh Lệ Hoa thở dài, ai mà biết được, con gái tôi từ nhỏ đã có ước mơ trở thành ngôi sao. Nhưng tôi, một người mẹ đơn thân sau khi ly hôn với cha nó, không có khả năng giúp con mình thực hiện giấc mơ đó. Rồi một ngày, nó theo một người đàn ông giàu có rời bỏ tôi. Dưới sân khấu lập tức vang lên những tiếng xì xào. Những lời này chẳng phải ám chỉ rằng ba ba là kẻ tham tiền, chạy theo những người đàn ông giàu có sao? Ba ba nghe đến đây, sắc mặt trở nên trắng bệch. Cô không thể tin nổi rằng mẹ ruột mình lại có thể nói những lời như vậy, hủy hoại cô một cách tàn nhẫn. Những tin đồn về việc idol chạy theo tiền tài vốn dĩ đã là đề tài quen thuộc, nhưng khi lời nói này xuất phát từ chính miệng mẹ ruột của cô, sức phá hoại sẽ rất khủng khiếp. Người dẫn chương trình tiếp tục với giọng điệu đầy xúc cảm, bà nói rằng con gái bà rời bỏ bà để chạy theo tiền bạc, nhưng khi đó cô ấy chỉ mới 18 tuổi thôi. Mạnh Lệ Hoa gật đầu, vẻ mặt bất lực,
xin mọi người đừng trách con bé. Nó thiếu tình thương của cha từ nhỏ, và có lẽ tôi đã quá nuông chiều, dẫn đến việc giá trị sống của nó bị lệch lạc. Trong lòng tôi, nó vẫn chỉ là một đứa trẻ. Tôi chỉ mong con bé quay về bên tôi, để tôi có thể giúp con mình không đi lầm đường nữa. Người dẫn chương trình giận dữ, nhưng cố gắng giữ bình tĩnh, bà không cần phải tự trách mình. Bà là một người mẹ vĩ đại, dù sao, chúng ta cũng thấy rõ rằng con gái bà đã trưởng thành rất ưu tú. Nhưng tiếc là, cám dỗ trong cuộc sống quá lớn và cô ấy không thể kiềm chế được. Hiện tại, bà có mong muốn gì không? Tôi chỉ mong con gái mình sẽ nhận ra tôi vẫn là mẹ của nó. Chúng tôi đã hơn 1 năm không gặp nhau, con bé đã nói với tôi rằng muốn cắt đứt quan hệ. Tất cả cuộc đời tôi đã dành hết cho nó. Nếu mất đi nó, cuộc sống của tôi chẳng còn ý nghĩa gì nữa. Nói đến đây, Mạnh Lệ Hoa bắt đầu khóc nức nở trước ống kính, nước mắt rơi lã chã. Khán giả có mặt tại trường quay lập tức bày tỏ sự cảm thông và chỉ trích Ba vì không biết trân trọng mẹ mình. Người dẫn chương trình vội đưa khăn giấy cho Mạnh Lệ Hoa lau nước mắt, rồi nói với giọng đầy cảm xúc, xin bà đừng quá đau khổ. Chương trình của chúng tôi mời bà đến đây với hy vọng có thể hàn gắn những mâu thuẫn trong gia đình. Máy quay lại zoom cận cảnh người dẫn chương trình, và cô ta nhìn thẳng vào máy quay như đang nói chuyện với Ba. Một người mẹ vĩ đại và yếu đuối như thế này đã dành cả đời để nuôi dưỡng con gái mình. Vậy mà bây giờ, đứa con ưu tú kia lại nói muốn đoạn tuyệt quan hệ với mẹ mình. Đây là sự tha hóa của nhân tính hay sự suy đồi của đạo đức? Chương trình của chúng tôi sẽ tiếp tục theo dõi sự việc này và tìm lại công lý cho bà mẹ đơn thân ấy. Chương trình phát sóng kéo dài hơn nửa tiếng đồng hồ, nhưng tất cả chỉ xoay quanh câu chuyện Mạnh Lệ Hoa khóc lóc kể lể về cách bà đã nuôi dưỡng Ba trong khó khăn như thế nào. Và việc Ba, theo lời bà, đã bỏ rơi mẹ vì tiền và danh vọng, chỉ để chạy theo một người đàn ông giàu có. Mẹ cả đời chỉ sống vì con, sao con có thể đối xử với mẹ như thế? Sao có thể vì một người đàn ông có tiền mà bỏ rơi chính mẹ ruột của mình? Giờ mẹ không cần gì hết, chỉ mong con quay lại và gia đình chúng ta được đoàn tụ. Những lời than vãn đau lòng của Mạnh Lệ Hoa làm người xem phải xót xa, ai không biết sự thật sẽ nghĩ rằng Ba là một đứa con bất hiếu. Trong phòng họp, không khí trở nên căng thẳng đến mức nghẹt thở. Ba ngồi đó, cơ thể run lên vì giận dữ và uất ức, nước mắt rơi không ngừng từ đôi mắt đỏ hoe. Cô chỉ vào màn hình, giọng run rẩy nhưng đầy phẫn nộ. Bà ta nói dối, bà ấy chưa từng quan tâm đến tôi. Suốt thời gian qua, bà ta chỉ lo cho bản thân và vui vẻ với người đàn ông của mình. Bà ấy chưa bao giờ chăm sóc tôi. Tại sao? Tại sao lại hủy hoại tôi như thế? Tôi không phải con của bà ấy sao? Ba bật khóc, tiếng khóc của cô chứa đựng sự tuyệt vọng và đau khổ tột cùng. Dù đã cắt đứt quan hệ với mẹ từ lâu, nhưng máu mủ ruột thịt vẫn còn, và việc bị chính người mẹ ruột phản bội, công khai xúc phạm trên sóng truyền hình là một cú sốc quá lớn với cô. Trương Dịch lập tức ôm chặt Ba vào lòng, vỗ về cô với những lời trấn an dịu dàng. Đừng lo, không sao đâu, anh ở đây với em, tất cả sẽ qua thôi. Những người trong phòng họp, bao gồm cả Trần Hồng và các nhân viên, đều không biết phải nói gì để an ủi Ba. Họ chỉ có thể đưa ra vài lời an ủi xã giao. Không sao đâu, chúng tôi đã bắt đầu xử lý việc này rồi, mọi thứ sẽ sớm ổn thôi. Chúng tôi và Tổng Giám đốc Trương sẽ giải quyết tất cả, em không cần lo lắng quá. Tuy nhiên, trong lòng nhiều người vẫn không tránh khỏi cảm giác lo lắng. Ba là người nổi tiếng, và giờ đây, với mẹ ruột công khai nói xấu, nhiều người không biết thật giả ra sao. Một số người thậm chí bắt đầu tin rằng có thể Ba thật sự bỏ rơi mẹ mình vì ham muốn giàu sang. Dù không ai dám nói ra, nhưng trong thâm tâm, không ít người đã bắt đầu nghĩ rằng Ba có thể thực sự là một cô gái vì tiền mà sẵn sàng từ bỏ mẹ ruột. Trần Hồng trầm tư, cô biết rất rõ rằng chuyện này có thể ảnh hưởng nghiêm trọng đến sự nghiệp của Ba. Nếu không xử lý khéo léo, Ba có thể mất hết danh tiếng mà cô vừa mới xây dựng được. Ba lau nước mắt, ánh mắt từ buồn bã chuyển thành kiên định. Cô nhìn Trương Dịch, giọng đầy cương quyết. Em không thể để bà ấy hủy hoại thanh danh của mình như vậy. Chính bà ta là người đã từng phản bội em. Giờ bà ấy lại đóng vai nạn nhân, em sẽ không để yên chuyện này. Ánh mắt cô lúc này tràn đầy giận dữ, giống như một con thú nhỏ bị tổn thương đang tìm cách phản kháng. Trương Dịch im lặng một lúc, rồi khẽ gật đầu. Hắn hiểu rằng ảnh hưởng của Mạnh Lệ Hoa với Ba không lớn như hắn từng nghĩ. Dù sao, sau lần Ba suýt bị mẹ mình hại, cô đã quyết tâm cắt đứt hoàn toàn mọi liên hệ tình cảm với bà ta. Trương Dịch mỉm cười nhẹ, vuốt ve mái tóc Ba. Yên tâm, anh sẽ giải quyết mọi chuyện, anh sẽ không để bà ta hủy hoại em. Hắn gọi Trần Hồng. Chị Hồng, cô lo liệu mọi thứ về mặt truyền thông, cô chắc biết phải làm gì rồi chứ? Trần Hồng gật đầu, dù cô hiểu rõ rằng đây không phải là một việc dễ dàng nhưng với kinh nghiệm lâu năm trong ngành giải trí, cô tự tin sẽ tìm cách xử lý ổn thỏa. Cô biết rằng với sự hậu thuẫn từ tập đoàn Thịnh Thế, mọi thứ sẽ có thể được kiểm soát. Không sao, tôi sẽ lo hết,
Chúng ta sẽ xử lý dư luận một cách tốt nhất, Trần Hồng trấn an. Trương Dịch mỉm cười, tiếp tục an ủi ba ba. Em không cần lo lắng gì cả, có tập đoàn Thịnh Thế đứng sau hỗ trợ, chúng ta sẽ giải quyết mọi chuyện. Chỉ cần 1 tuần, mọi thứ sẽ lắng xuống. Chúng ta có thể dùng tiền để dập tắt tin đồn, hoặc thuê đội ngũ quản lý truyền thông, tất cả sẽ được xử lý nhanh chóng. Hắn ra lệnh cho Trần Hồng. Dù phải chi bao nhiêu tiền, tôi muốn mọi chuyện phải yên ắng trong vòng 1 tuần, hiểu chưa? Trần Hồng gật đầu mạnh mẽ, cô biết mình không được phép thất bại. Tuy nhiên, cô vẫn có chút lo lắng. Nhưng còn một vấn đề khó giải quyết, thưa Tổng Giám đốc Trương. Vấn đề gì? Trần Hồng ngập ngừng một chút rồi nói. Là mẹ của ba ba, nếu bà ta tiếp tục xuất hiện và gây rối, rất khó để chúng ta dập tắt dư luận. Hiện tại, ba ba đang ở giai đoạn quan trọng trong sự nghiệp. Nếu không thể ngăn chặn bà ấy, chúng ta sẽ gặp nhiều khó khăn. Câu nói của Trần Hồng khiến Trương Dịch rơi vào trầm tư. Trần Hồng nói không sai, hiện tại, bọn họ hoàn toàn có thể dùng các mối quan hệ xã hội để giảm bớt tiếng nói của truyền thông đại chúng. Tuy nhiên, không có tư bản nào đủ khả năng kiểm soát hoàn toàn những thông tin trên mạng. Chỉ cần mẹ của ba ba cứ tiếp tục xuất hiện trước công chúng và nói ra những điều bất lợi cho ba ba, chuyện này chắc chắn sẽ kéo dài và gây ảnh hưởng xấu. Đến lúc đó, sự nghiệp của ba ba sẽ bị ảnh hưởng nghiêm trọng. Hiện giờ là lúc cô đang thăng tiến trong sự nghiệp, có thể tận dụng sức nóng từ chương trình Thanh Xuân Có Ta để tiếp tục phát triển. Dù sau này có thế nào, chuyện này cũng sẽ là một vết nhơ không thể xóa trong sự nghiệp của cô. Mạnh Lệ Hoa là vấn đề rất nghiêm trọng. Trương Dịch nheo mắt lại, thản nhiên nói, chuyện của bà ta, tôi sẽ tự giải quyết. Các anh chỉ cần lo tạm thời hạ nhiệt dư luận trên mạng, đừng để nó tiếp tục lan rộng. Sau lưng chắc chắn có Ngô Nam Bình đứng sau làm trò. Muốn giải quyết triệt để vấn đề của Mạnh Lệ Hoa, thật lòng mà nói chỉ có thể ép Ngô Nam Bình buông tay, nếu không Trương Dịch cũng khó mà làm gì. Dù sao, Mạnh Lệ Hoa không chỉ là mẹ của ba ba, mà còn là vợ cũ của Viên Chí Quốc. Nếu dùng những biện pháp quá mức thì chắc chắn Viên Chí Quốc sẽ không dễ chịu. Hơn nữa, chuyện này còn phải thông báo với Viên Chí Quốc một tiếng. Trần Hồng gật đầu nhẹ, được rồi, tôi hiểu rồi, tôi đã cho bộ phận PR vào cuộc. Nếu có sự hỗ trợ từ tập đoàn Thịnh Thế, việc hạ nhiệt dư luận lần này không phải vấn đề lớn. Cô ấy có thể dập tắt đợt dư luận này, nhưng còn lần tiếp theo thì sao? Vẫn phải dựa vào Trương Dịch. Hôm nay tâm trạng của ba ba không tốt, buổi huấn luyện ban đầu cũng bị hủy bỏ. Trương Dịch dẫn ba ba và Triệu Thế Hy về biệt thự, đồng thời thông báo với cô rằng sẽ không có bất kỳ buổi huấn luyện hay lịch trình nào trong 1 tuần tới, để cô có thể nghỉ ngơi tại nhà. Hiện tại, tốt nhất là cô ấy nên tránh mặt, giảm bớt sự xuất hiện trước công chúng. Về đến nhà, ba ba ngồi xuống ghế salon, gương mặt lộ vẻ ấm ức, đôi mắt đỏ hoe, nhưng vẫn kiên cường không khóc. Cô nghĩ mãi mà không hiểu, rốt cuộc mình thiếu nợ Mạnh Lệ Hoa điều gì. Từ khi Mạnh Lệ Hoa và Viên Chí Quốc ly hôn, bà ta không còn làm việc nữa. Mỗi tháng, Viên Chí Quốc đều gửi phí nuôi dưỡng cho 2 người, và đây là một khoản tiền lớn. Trong đó, chỉ riêng tiền học phí của ba ba đã hơn chục ngàn. Nhưng sau khi nhận được số tiền đó, Mạnh Lệ Hoa hầu hết đều tiêu xài cho bản thân, sau đó là cho tình nhân của bà ta. Suốt 10 mấy năm, bà ta bỏ bê việc chăm sóc ba ba. Đến nỗi về sau, để lấy lòng tình nhân, bà ta thậm chí còn muốn đem con gái ruột của mình làm đồ chơi cho hắn ta. Sau khi ba ba đoạn tuyệt quan hệ với mẹ, cô vẫn nhớ tình mẫu tử mà gửi cho bà 200 triệu. Bất kể nhìn từ góc độ nào, ba ba đã hết lòng hết dạ với bà ta rồi. Nhưng tại sao, khi sự nghiệp của mình mới chỉ vừa bắt đầu, khi mình đang triển khai những kế hoạch lớn trong con đường thần tượng, bà ta lại muốn ra mặt phá hoại? Ba ba nghĩ mãi mà không hiểu. Trương Dịch nhìn thấy dáng vẻ của cô, cảm thấy đau lòng. Hắn ngồi xuống, kéo cô vào lòng. Đừng buồn nữa, anh vẫn ở đây bên cạnh em, không phải sao? Yên tâm đi, anh sẽ không để bất kỳ ai làm tổn thương em, chuyện này sẽ sớm được giải quyết. Ba ba cảm nhận được sự ấm áp từ ngực Trương Dịch, trong lòng mới thấy yên tâm hơn một chút. Khóe miệng cô nhếch lên một nụ cười nhẹ, gật đầu, còn tốt là có anh ở đây, anh trai. Cảm nhận được sự mềm mại và ấm áp từ cô trong lòng, Trương Dịch không khỏi ôm chặt hơn, sau đó an ủi cô một hồi. Đợi đến khi ba ba ổn định lại, hắn mới bước ra ban công, lấy điện thoại ra gọi cho Viên Chí Quốc. Chuyện này dính líu đến vợ cũ và con gái ruột của ông ấy, nên Trương Dịch dù muốn làm gì cũng nhất định phải thông báo trước cho ông, đây là sự tôn trọng tối thiểu. Alo, chú Viên. Trương Dịch mở lời. Từ khi Viên Chí Quốc biết về mối quan hệ giữa hắn và ba ba, cách xưng hô của Trương Dịch với ông cũng thay đổi. Không còn gọi là bí thư Viên nữa, mà chuyển sang gọi là chú Viên. Ban đầu, Viên Chí Quốc có phần không vui, nhưng dần dần cũng miễn cưỡng chấp nhận. Trương Dịch, cậu tìm tôi vì chuyện tin tức đó đúng không? Giọng của Viên Chí Quốc trầm thấp, từ cách nói chuyện có thể nghe ra tâm trạng của ông không tốt lắm. Từ khi biết ba ba ra mắt,
Vị quan chức bận trăm công nghìn việc của thành phố Thiên Hải luôn chú ý đến tình hình của ba. Qua cuộc nói chuyện với Trương Dịch, ông nhận ra mình đã quan tâm quá ít đến con gái. Bây giờ, khi đã bước vào tuổi 50, ông bắt đầu bận tâm hơn về gia đình. Ông cũng muốn có một gia đình hạnh phúc và mong con gái mình có thể vui vẻ gọi ông là cha. Vì vậy, khi sáng nay Mạnh Lệ Hoa lên truyền hình Giang Nam bôi nhọ ba, ông đã biết ngay lập tức. Ông cũng biết chắc rằng Trương Dịch sẽ gọi cho ông. Hoặc có thể nói, chính nhờ cuộc gọi này mà ông càng thêm công nhận Trương Dịch. Ít nhất, hắn còn gọi điện, cho thấy hắn rất quan tâm đến chuyện này. Chú biết rồi thì dễ xử lý hơn. Con muốn hỏi chú, chuyện này chú định xử lý thế nào? Trương Dịch hỏi. Tôi đã gọi cho trưởng đài truyền hình Giang Nam, yêu cầu họ dừng chương trình này lại, không cho phép phỏng vấn bà ta nữa. Viên Chí Quốc nghiêm túc nói. Ông và Mạnh Lệ Hoa đã ly hôn từ nhiều năm trước. Thực tế, ngoài một số bạn bè thân thiết, gần như không ai biết mối quan hệ giữa ông và Mạnh Lệ Hoa. Phía đài truyền hình Giang Nam cũng không biết, nếu không, dù có gan to đến đâu họ cũng không dám tiết lộ chuyện gia đình của quan chức lớn ở thành phố Thiên Hải. Chỉ một cú điện thoại của ông, đài truyền hình Giang Nam đã ngay lập tức cam kết dừng chương trình. Viên Chí Quốc rất ít khi dùng quyền lực của mình để làm những việc như thế này, nhưng với thân phận của ông, làm như vậy không khó. Trương Dịch gật đầu nhẹ, nhưng vẫn chưa hoàn toàn yên tâm. Làm vậy có hiệu quả thật, nhưng dư luận đã lan rộng, có lẽ không thể ngăn chặn hoàn toàn. Chú có thể dặn dò đài truyền hình Giang Nam, nhưng còn những kênh thông tin khác, cả các trang tin chính thống lẫn không chính thống, chắc chắn chú không thể giải quyết từng kênh được, đúng không? Đài truyền hình Giang Nam có thể nể mặt Viên Chí Quốc, nhưng những trang tin khác, đặc biệt là những kênh truyền thông lớn có lẽ sẽ không. Dù ông có quyền cao chức trọng đến đâu, tầm ảnh hưởng cũng chỉ giới hạn trong khu vực và một số cấp bậc nhất định. Những kênh truyền thông mang tầm cỡ quốc gia có thể không để tâm đến quyền lực của ông. Viên Chí Quốc nghe vậy cũng nhíu mày. Tôi hiểu rồi, tôi sẽ cố gắng tạo áp lực để họ dừng phỏng vấn và đưa tin về Mạnh Lệ Hoa. Còn phía cậu cũng phải cố gắng hết sức, hiện tại là lúc sự nghiệp của Tiểu Nghiên đang trên đà phát triển, tuyệt đối không thể xảy ra sự cố. Viên Chí Quốc giọng điệu tràn đầy lo lắng cho sự nghiệp của ba. Nhìn thấy con gái mình đang chăm chỉ xây dựng sự nghiệp và sắp đạt được thành tựu, làm cha, ông không thể nào đứng nhìn người khác hủy hoại công sức của con. Bất kể đó là ai. Trương Dịch nghe thái độ của Viên Chí Quốc xong cũng thấy yên tâm phần nào. Chú yên tâm đi, con cũng đang sử dụng mối quan hệ và các kết nối của mình để ngăn chặn việc lan truyền dư luận. Tuy nhiên, giọng Trương Dịch ngừng lại một chút, ánh mắt thoáng hiện sự khó xử, giải quyết vấn đề phải do người gây ra nó xử lý. Nếu muốn giải quyết triệt để, chúng ta phải đi đến tận gốc rễ của sự việc. Viên Chí Quốc im lặng một lúc, sau đó chậm rãi hỏi, ý cậu là Mạnh Lệ Hoa. Mạnh Lệ Hoa chắc chắn phải xử lý, nếu như mẹ của ba cứ tiếp tục lên mạng mắng chửi cô, hậu quả sẽ rất tồi tệ. Tuy nhiên, còn một người nữa phải giải quyết, đó là kẻ đứng sau. Là ai? Ngô Nam Bình. Viên Chí Quốc ngạc nhiên, tại sao lại là hắn ta? Sau một hồi suy nghĩ, ông bỗng hiểu ra, giọng có phần trách cứ, có phải là trước đây cậu với hắn ta có xích mích gì không? Sau đó kéo theo cả Tiểu Nghiên vào, đúng không? Trương Dịch cười khổ, nếu nói vậy thì cũng không sai. Nhưng mâu thuẫn giữa con và hắn ta là vì hắn ta cứ lằng nhằng đeo bám ba. Trương Dịch muốn Viên Chí Quốc hiểu rằng, dù sự việc này có nảy sinh từ mâu thuẫn giữa hắn và Ngô Nam Bình thì cuối cùng cũng là vì ba. Hắn không hề cố ý gây rắc rối để liên lụy ba. Viên Chí Quốc nhớ lại việc Ngô Nam Bình cùng Từ phu nhân từng đến xin cưới, ông bèn hiểu ra nhiều chuyện. Lúc này, ông bắt đầu cảm thấy hối hận. Trước đây khi Từ phu nhân cùng Ngô Nam Bình đến tìm ông, chính ông đã từ chối và đẩy trách nhiệm sang Mạnh Lệ Hoa. Ban đầu chỉ là cái cớ để thoái thác, ai ngờ Ngô Nam Bình lại bám vào điểm đó, tìm đến Mạnh Lệ Hoa. Hiện giờ, chắc chắn hắn ta vì yêu mà sinh hận, không có được ba nên dùng Mạnh Lệ Hoa để hủy hoại cô. Suy cho cùng, lỗi lầm ban đầu vẫn là ở ông. Viên Chí Quốc đau đầu và cảm thấy hơi áy náy với con gái. Được rồi, tôi hiểu rồi. Chú tính làm gì không? Nếu có thì nói cho con biết, con sẽ phối hợp. Trương Dịch hỏi. Chuyện này, để tôi suy nghĩ kỹ đã. Viên Chí Quốc nhíu mày, cảm thấy hơi khó xử. Ngô Nam Bình tìm đến Mạnh Lệ Hoa vì ông, điều đó có nghĩa hắn ta biết mối quan hệ giữa ông và Mạnh Lệ Hoa. Điều này gây chút phiền phức. Hiện giờ, Viên Chí Quốc đang cố giấu kín mối quan hệ này, dù sao thì Mạnh Lệ Hoa cũng là một sai lầm trong cuộc đời ông. Nghe vậy, Trương Dịch cười nhạt, con hiểu rồi, chú không tiện ra tay đúng không? Nếu vậy, để con giải quyết việc này, con sẽ không để chú khó xử. Tuy nhiên, con cần biết con có thể làm tới mức nào. Dù gì ba và Mạnh Lệ Hoa cũng đều từng là người thân thiết với chú, con phải hiểu rõ thái độ của chú. Trương Dịch nói rõ mục đích của mình. Việc Viên Chí Quốc ra tay hay không với Trương Dịch không quan trọng. Hắn chỉ không muốn sự việc này đi quá xa, khiến cha vợ tương lai tức giận.
Dù gì mối quan hệ giữa hai người hiện giờ đã có chút căng thẳng vì chuyện của Phương Tình. Viên Chí Quốc nghe Trương Dịch đảm nhận nhiều việc như vậy liền cảm thấy nhẹ nhõm hơn rất nhiều. Được, nếu cậu muốn làm gì thì cứ làm đi, tôi chỉ có 2 yêu cầu. Thứ nhất, nhất định phải xóa bỏ hoàn toàn ảnh hưởng tiêu cực của dư luận lên Tiểu Nghiên, không để con đường sự nghiệp của nó bị hủy hoại. Thứ hai, mối quan hệ giữa tôi và Mạnh Lệ Hoa tuyệt đối không thể lộ ra ngoài. Viên Chí Quốc nói rõ những điều mình quan tâm nhất. Với ông lúc này, không còn quá nhiều thứ để theo đuổi. Tiền tài, của cải đều chỉ là phù du. Trước quyền lực tuyệt đối, những thứ đó không có giá trị. Điều ông muốn, trước tiên là sự thăng tiến của bản thân, thứ hai là gia đình của mình. Vì vậy, ông muốn ba ba phát triển thật tốt và không muốn trên người mình có bất kỳ vết nhơ nào có thể ảnh hưởng đến cuộc đời chính trị. Trương Dịch gật đầu nhẹ, con hiểu rồi, chú yên tâm, con sẽ xử lý ổn thỏa. Kết thúc cuộc trò chuyện, trên mặt Trương Dịch lộ ra nụ cười nhàn nhạt. Hắn dựa vào ban công, để gió đêm thổi qua, cảm thấy vô cùng nhẹ nhõm và thoải mái. Chuyện của Mạnh Lệ Hoa không những không khiến hắn phiền não mà còn làm hắn thấy dễ chịu. Bởi vì đối mặt với kẻ địch rõ ràng bao giờ cũng khiến người ta nhẹ nhõm hơn là đối mặt với kẻ giấu mặt, huống chi hắn đã sớm chuẩn bị sẵn sàng. Hắn luôn chờ đợi bước tiếp theo của Ngô Nam Bình, và bây giờ đối phương ra tay, hắn chỉ cần ứng phó là đủ. Cách đối phó, hắn đã chuẩn bị từ 1 tuần trước khi phái người đến Kim Lăng. Nếu Viên Chí Quốc không có ý kiến gì, vậy thì hắn sẽ ra tay. Sau khi Mạnh Lệ Hoa lên tiếng trên TV, rất nhanh chóng trên toàn bộ Internet đã nổi lên sóng gió. Do trước đây Trương Dịch đã đầu tư khoản lớn vào chương trình Thanh Xuân Có Ta, chương trình đã trở thành chương trình giải trí nổi bật nhất năm nay. Vì vậy, tên tuổi của ba ba cũng lan truyền khắp cả nước, hiện tại tài khoản microblog của cô đã có hơn 10 triệu người theo dõi. Tất nhiên, con số này cũng có phần nhờ vào việc mua lượt theo dõi, nhưng lượng fan thực sự cũng rất đông đảo. Ba ba với khuôn mặt xinh đẹp, dáng người chuẩn và nét đáng yêu của một cô gái trẻ khiến không người đàn ông nào có thể không thích. Cô đã tích lũy một lượng fan rất lớn, độ hot vô cùng cao. Nhưng ngay lúc này, thông tin tiêu cực bị tung ra, sự đảo ngược này chính là thứ mà giới truyền thông và cư dân mạng thích nhất. Đối với giới truyền thông, họ thích nhất 2 việc. Thứ nhất là điên cuồng tạo thần, biến ai đó thành nam thần hay nữ thần hoàn hảo không tì vết, sau đó tận dụng sức nóng này để kiếm lời. Thứ hai là khi người đó bắt đầu giảm nhiệt, không còn giữ được độ hot, thì sẽ tìm cách kéo họ xuống. Khai quật mọi tài liệu xấu, đánh vào lịch sử đen trước đây. Cách làm này luôn luôn hiệu quả trong việc thu hút sự chú ý, và lần này cũng không ngoại lệ. Ba ba vừa mới trở thành ngôi sao nổi bật, sau đó thì những tài liệu xấu về mẹ cô bị tung ra, điều này khiến truyền thông hào hứng, thi nhau bóc mẽ. Cư dân mạng cũng tìm thấy điểm để phát tiết những cảm xúc tiêu cực trong cuộc sống của mình. Bất kể đã xem chương trình của ba ba hay thậm chí có biết cô hay không, họ cũng đua nhau lên mạng công kích cô. Vạn ác thì đứng đầu là dâm, trăm điều thiện thì đứng đầu là hiếu. Ngay cả mẹ ruột của mình còn đứng ra chỉ trích cô ta, loại người như vậy mà cũng xứng đáng làm thần tượng à. Mãnh liệt đề nghị toàn dân tẩy chay ba ba. Loại người này đúng là kiểu ngoài hào nhoáng, bên trong thối rữa. Nhìn bên ngoài đẹp vậy thôi, ai mà ngờ cô ta lại có tâm địa độc ác đến thế. Nếu lần này ba ba không rút lui, thì toàn dân mạng đều có trách nhiệm. Tôi thực sự không thể tưởng tượng nổi, một người ngay cả mẹ ruột cũng bỏ rơi thì còn tà ác đến mức nào nữa, lòng cô ta có đau không? Mẹ mang nặng đẻ đau suốt 10 tháng, rồi nuôi dưỡng cô ta thành người. Thế mà cô ta báo đáp lại như vậy sao? Ha ha, loại người này không thể làm thần tượng được. Nếu không thì truyền đi cho xã hội sẽ là cái tinh thần gì? Tôi vốn rất thích cô ta, nhưng giờ thì đã quyết định từ bỏ. Một thần tượng chỉ có cái vỏ đẹp thì có ích gì, nếu bên trong mục giữa thì coi như vứt đi. Trên mạng đầy rẫy những bình luận chỉ trích ba ba. Vừa mới ra mắt, cô ấy đã gặp phải vấn đề lớn, lượng fan cũng không cao lắm. Giờ đây, với một chút scandal, chỉ còn một ít fan trung thành ở lại ủng hộ, còn lại đa phần người qua đường và cư dân mạng đều quay sang chỉ trích. Trần Hồng cùng với bộ phận PR của tập đoàn Thịnh Thế đã nhanh chóng vào cuộc, liên lạc với các kênh truyền thông lớn để ngăn chặn những lời bôi nhọ về ba ba. Quả thật, chỉ sau một ngày, những bình luận ác ý trên mạng về ba ba đã giảm đi đáng kể. Nhưng dù vậy, việc này cũng không thể ngăn chặn hoàn toàn việc cư dân mạng đánh giá và chỉ trích. Độ tuổi của cư dân mạng hiện nay thường rất trẻ, tâm lý lại thích phản kháng. Bạn càng không muốn họ biết điều gì, họ càng muốn tìm hiểu và chú ý đến nó. Vì vậy, mặc dù PR của công ty truyền thông Baba Rhyme cùng với Thịnh Thế đã hợp tác để hạ nhiệt dư luận, nhưng tại các diễn đàn lớn vẫn còn nhiều người bàn tán sôi nổi. Ôi trời, không ngờ hậu thuẫn của Baba lại mạnh đến vậy, quan hệ xã hội sao? Các anh em, đứng lên nào, không thể để chuyện này lặng lẽ chìm xuống như vậy được. Càng không muốn cho chúng tôi biết, càng chứng tỏ nội tình có vấn đề. Các anh em, nói cho họ biết Internet có trí nhớ.
Dân mạng chúng ta sẽ không khuất phục, chuyện này ba ba nhất định phải cho ra lời giải thích. Một nghệ sĩ ngay cả mẹ ruột cũng đứng ra chỉ trích, có tư cách gì xuất hiện trước công chúng. Những lời kêu gọi như vậy cũng đã nằm trong dự tính của Trương Dịch và Trần Hồng. Họ không mấy quan tâm, vì họ biết việc dư luận phản ứng ngược là điều tất yếu, nhưng qua một thời gian, nó sẽ tự lắng xuống. Internet vốn không có trí nhớ, mọi người chỉ đơn giản muốn giải trí trong khoảnh khắc. Chẳng ai thật sự có thù sâu với ba ba cả. Chỉ cần đợi một khoảng thời gian, họ sẽ lại tìm đến những trái dưa khác để ăn. Điều quan trọng là không có ai đứng ra tiếp tục làm nóng chủ đề này nữa. Kim Lăng. Ngô Nam Bình rời khỏi thành phố Thiên Hải, nhưng không có nghĩa là hắn ta sẽ để sự việc trôi qua như vậy. Lần này, khi trở về từ Thiên Hải, hắn ta còn mang theo Mạnh Lệ Hoa. Hiện tại, hắn ta đang ngồi trong căn biệt thự riêng, mặc bộ đồ ngủ bằng cốt tông trắng, chân đi đôi dép lê, hứng thú nhìn vào những bình luận của cư dân mạng trên laptop. Khi lướt qua vài trang tin giải trí mà không thấy tin tức gì liên quan đến ba ba, khóe miệng hắn ta khẽ nhếch lên một nụ cười đầy vẻ đắc ý. Quả nhiên, bọn chúng đã ra tay, nhưng không sao, chỉ cần mẹ của ba ba còn nằm trong tay tôi, chuyện này mãi mãi sẽ không lắng xuống được. Gió muốn lặng mà cây chẳng ngừng, chỉ cần hắn ta, Ngô Nam Bình, không chịu buông tay, thì cho dù Trương Dịch có làm gì cũng không thay đổi được. Sớm muộn gì, hắn ta cũng muốn ba ba thân bại danh liệt, mục nát không còn gì. Muốn ra mắt sao? Đơn giản thôi, quay lại đây và cầu xin hắn ta buông tay là được. Đến lúc đó, không chỉ ba ba mà cả Trương Dịch cũng phải quỳ trước hắn ta xin lỗi thì mới có thể được yên. Bằng không, Ngô Nam Bình sẽ không nương tay đối với bất cứ ai dám chống lại hắn ta. Đến lúc đó, đừng nói đến việc ba ba ra mắt làm thần tượng, ngay cả khi cô muốn rút lui khỏi showbiz, Ngô Nam Bình cũng sẽ tìm mọi cách để thông qua paparazzi và thám tử tư phát tán tất cả thông tin riêng tư của cô ra khắp thế giới. Hắn ta muốn ba ba phải hoàn toàn khuất phục trước mình. Trong mắt Ngô Nam Bình lóe lên sự tàn nhẫn và điên cuồng. Hắn ta chưa từng thất bại trong việc chinh phục bất kỳ người phụ nữ nào. Ở Bonding Soon, có biết bao nhiêu người phụ nữ ngoan cường mà hắn ta đã từng chinh phục. Đối với hắn ta, việc chinh phục phụ nữ là một trò vui không thể thiếu. Mạnh Lệ Hoa, mẹ của ba ba, có đến 5 phần giống con gái mình. Không thể có được ba ba thì hắn ta sẽ tìm niềm vui từ mẹ cô trước vậy. Một nửa là để giữ bà ta trong tay, một nửa là để thỏa mãn sự thích thú cá nhân. Ngô Nam Bình đã dùng chút mưu mẹo để hoàn toàn chinh phục Mạnh Lệ Hoa. Đến đây, Ngô Nam Bình nhìn Mạnh Lệ Hoa vừa bước ra sau khi tắm, trong mắt lóe lên tia tà ác, liếm môi nói. Mạnh Lệ Hoa cười quyến rũ, sau đó nhẹ nhàng tiến vào lòng Ngô Nam Bình. Bảo bối, trước đó làm rất tốt, nhưng chuyện này vẫn còn nhiều người muốn áp nó xuống, em cần phải cố gắng thêm nữa. Ngô Nam Bình dùng đôi tay to lớn của mình vuốt ve khiến Mạnh Lệ Hoa thở dốc. Nghe vậy, Mạnh Lệ Hoa thoáng chần chừ, còn muốn tiếp tục sao? Ba ba có đắc tội anh, nhưng em nghĩ cô bé đã nhận bài học rồi. Dù sao, nó cũng là con gái ruột của em. Đôi mắt của Ngô Nam Bình lóe lên vẻ độc ác. Anh làm vậy cũng chỉ là muốn tốt cho em thôi. Nghĩ mà xem, nếu sau này nó thực sự trở thành ngôi sao lớn thì sẽ càng không nhận em là mẹ. Chỉ khi nó trở lại bình thường mới có khả năng đoàn tụ với em. Ánh mắt Mạnh Lệ Hoa thoáng có chút buồn bã, nói trắng ra là, anh chỉ muốn nó đúng không? Ngô Nam Bình he he cười một tiếng, đưa tay luồn vào cổ áo bà. Đến lúc đó, ba chúng ta cùng nhau chẳng phải sẽ rất hạnh phúc sao? Chẳng lẽ em không muốn vậy sao? Bên ngoài mưa gió rất lớn, nhưng Trương Dịch vẫn dùng chiếc dù đủ lớn để che chắn cho ba ba khỏi những cơn gió và mưa lạnh lẽo. Dư luận đã sôi sục cả tuần, thực ra một phần cũng là do Trương Dịch cố ý kéo dài. Mục đích của hắn là vì Ngô Nam Bình đã dùng Mạnh Lệ Hoa để làm nóng dư luận, nên không cần lãng phí cơ hội này. Việc PR kiểu này thật ra cũng đơn giản, chỉ là một trò chơi cầm đi và cầm lại mà thôi. Đầu tiên là tung tin bôi nhọ, sau đó lại tẩy trắng. Trương Dịch dự định chờ khi dư luận về ba ba đạt đến đỉnh điểm, sau đó sẽ lật ngược tình thế, từ đó đẩy sức nóng của sự kiện lên cao trào. Mặt khác, việc chuẩn bị đối phó Ngô Nam Bình và Mạnh Lệ Hoa cũng đòi hỏi hắn phải dành nhiều thời gian hơn. Trương Dịch tựa vào ban công, ánh nắng ấm áp chiếu xuống người, len lỏi qua mái tóc đen của hắn, mang lại một cảm giác thoải mái dễ chịu. Nghĩ đến những chuyện liên quan đến Ngô Nam Bình, hắn cảm thấy rất thú vị và không thể chờ đợi để thấy biểu cảm của Ngô Nam Bình khi sự thật bị vạch trần. Còn gì thú vị hơn khi nhìn một kẻ tự tin bị đánh bại hoàn toàn. Ngô Nam Bình tự cho là thông minh, muốn dựa vào sức mình để đối đầu với Trương Dịch. Nhưng Trương Dịch thích nhất là chậm rãi hành hạ những kẻ như vậy, để hắn ta nếm chút ngon ngọt trước rồi sau đó chìm vào tuyệt vọng sâu thẳm. Hắn cất điện thoại di động, xoay người đi vào biệt thự, từ từ mở máy tính xách tay của mình. Trong khoảnh khắc, đôi mắt hắn lóe lên những dòng số liệu màu xanh lam. Đó là thông tin của Nguyệt Thần, đồng bộ thời gian thực lên chiếc laptop siêu cấp trị giá hàng trăm triệu. Chẳng bao lâu sau, một bài viết và hàng loạt tư liệu được tải lên internet,
thông qua mạng lưới lan tỏa khắp cả nước. Để xem mày có thể đối đầu với sức mạnh thật sự của Internet không, Ngô Nam Bình. Trương Dịch cười khẽ và nói, khi ngón tay hắn nhấn nút Enter, ngay lập tức trên giao diện máy tính của nhiều người xuất hiện một cửa sổ pop-up với dòng tiêu đề, video 20 phút tại hộp đêm không thể miêu tả. Thông thường, người dùng mạng khi thấy những pop-up này đều sẽ đóng ngay lập tức vì chúng rất phiền phức. Nhưng lần này, rất nhiều người bị cái tiêu đề hấp dẫn và không thể cưỡng lại mà bấm vào. Trên Internet, nơi không tồn tại đánh giá kém, chỉ có những lời khen như chủ thớt tốt bụng, chúc một đời an lành, đều là từ những người tìm thấy nội dung thú vị. Điều này cho thấy, mọi người luôn rất tò mò và thích thú với những điều không thể miêu tả như vậy. Và kết quả là rất nhiều người không thể cưỡng lại mà nhấn mở pop-up. Đúng như mong đợi, video bắt đầu dù có che mờ phần lớn nhưng rõ ràng là một đoạn quay thực tế từ một hộp đêm. Toàn bộ quá trình kéo dài trọn vẹn 20 phút. Dù nội dung chính khá ngắn, nhưng phần mở đầu và sự khởi động của câu chuyện lại rất đầy đủ. Đoạn video bắt đầu với cảnh một cô gái mặc đồ trắng, dáng người cao ráo và gương mặt xinh đẹp, đang ngồi ở tầng 1 của hộp đêm. Tiếp theo là cảnh một nhân viên phục vụ bí mật bỏ thuốc vào ly nước, sau đó kéo cô gái đã ngất đi và đưa vào một phòng riêng, nơi một người đàn ông trẻ tuổi thực hiện hành vi cưỡng ép. Trong suốt video, mặt của hầu hết mọi người đều được che mờ, ngoại trừ một người, Ngô Nam Bình. Dù nội dung chính ngắn và phần lớn được che mờ, nhưng có thể thấy rõ ràng đây là một đoạn quay thực tế, và điều đó khiến cư dân mạng thêm phần phấn khích. Kết quả là một đợt tranh luận sôi nổi và sự tàn phá giấy vệ sinh quét qua khắp nơi. Sau khi mọi chuyện bình tĩnh trở lại, trong đầu họ tràn ngập sự thư giãn, bỏ qua mọi ồn ào xung quanh. Lúc này, có người mới vừa tải xong video, vừa bắt đầu suy nghĩ về ý nghĩa thực sự đằng sau nó. Sau đó, họ nhận ra phía dưới video còn có một đoạn văn bản dài cùng một tài liệu PPT lên đến 65 trang. Mọi người bắt đầu hứng thú, tin rằng bên trong chắc chắn có những thông tin thú vị hơn, liền nhanh chóng mở ra và rủ bạn bè cùng tìm hiểu. Này, Thiết Tử, tao vừa phát hiện một cái này thú vị lắm. Nhanh chuẩn bị giấy vệ sinh đi, tao gửi liền. Chà, tao cũng vừa định bảo mày xem thử đây. Tao vừa xem xong rồi, khụ khụ, tao vừa đánh giá kỹ lưỡng. Cũng không tệ đâu, hình ảnh rõ nét lắm, chỉ là phần chính hơi ngắn. Cái gì? Đó đúng là quay thật, mà lại còn cực kỳ chân thực. Tao cũng thấy thế, không biết hộp đêm nào mà gan lớn thế, dám công khai làm vậy với khách nữ. Ha ha, thằng đó chắc chắn sẽ gặp rắc rối. Cư dân mạng bình thường chỉ xem việc này như một trò ăn dưa để giải trí. Nhưng có một số người kỹ lưỡng đã xem hết cả bộ PPT và ngay lập tức trở nên phẫn nộ. Bởi vì trong PPT này, không chỉ có video, mà còn có hình ảnh chụp lại cuộc trò chuyện, ghi chép và rất nhiều dữ liệu khác, tất cả đều chỉ ra rõ ràng sự việc xảy ra và kẻ chủ mưu đứng sau. Ban đầu, mọi người chỉ nghĩ xem cho vui, nhưng càng xem càng thấy rùng mình. Tài liệu nêu đích danh hộp đêm nổi tiếng Morning Sun. Trong nhiều năm qua, nơi này đã âm thầm cung cấp các dịch vụ tình dục. Không chỉ có nhân viên phục vụ trong ngành giải trí bị ép buộc, mà cả các sinh viên đại học và những người nổi tiếng cũng bị cưỡng ép tham gia. Họ dùng đủ mọi thủ đoạn để đạt được mục đích. Thậm chí, họ còn tuyển chọn kỹ lưỡng những khách hàng bình thường, đặt họ trong sảnh chính ở tầng 1 để các khách VIP lựa chọn tùy ý. Những người được chọn sau đó sẽ bị đánh thuốc mê và giống như cá bị đưa vào phòng riêng để phục vụ khách VIP. Toàn bộ hệ thống vận hành của hộp đêm này đã tồn tại trong nhiều năm, và hành vi điên cuồng này rõ ràng là cực kỳ ngang tàng và tội lỗi. Nhưng họ vẫn tự tin làm như vậy ngay tại trung tâm tỉnh Giang Nam. Trong PPT còn liệt kê những trường hợp khách hàng bình thường đã bị lừa và cố gắng phản kháng, nhưng đều bị giải quyết. Morning Sun có một bộ quy trình đầy đủ để đối phó với những trường hợp như vậy. Nếu khách hàng nổi giận, họ sẽ đưa một khoản tiền để bịt miệng. Nếu khách hàng không chấp nhận, họ sẽ dùng các biện pháp uy hiếp. Thậm chí còn có những câu chuyện đã xảy ra ngay tại hộp đêm, nơi những người gây sự bị xử lý bằng các biện pháp cực đoan. Khi những thông tin này được công bố, lập tức gây ra nhiều cuộc thảo luận sôi nổi. Bởi vì điều này chỉ có thể cho thấy một điều, đằng sau Morning Sun có một sức mạnh vô cùng lớn. Thậm chí có thể bảo kê cho Morning Sun làm những chuyện như vậy. Tài liệu này nhanh chóng lan truyền khắp mạng xã hội, bắt đầu từ video với tiêu đề gợi sự tò mò, nhưng mục đích thật sự của Trương Dịch là để phần tài liệu phía sau có thể đến tay tất cả mọi người. Đó là những bằng chứng về tội ác của Morning Sun. Có người từng nói rằng Internet không có trí nhớ. Nhưng câu nói này không hoàn toàn chính xác. Internet có trí nhớ, và rất nhiều thứ đã từng tồn tại trong tâm trí mọi người một khoảng thời gian sẽ vẫn lưu lại trên mạng. Tuy nhiên, giống như bộ não của con người cũng sẽ quên đi một số thứ, thông tin trên mạng cũng được cập nhật theo thời gian thực. Mỗi ngày, mỗi giờ, mỗi phút, thậm chí mỗi giây, trên thế giới này đều đang xảy ra những chuyện khiến người ta quan tâm. Hôm nay có thể là một tỷ phú phá sản, ngày mai có thể là một ngôi sao dính vào bê bối vượt quá giới hạn. Nói tóm lại,
Thời đại Internet đã khiến cho mọi thông tin xã hội đều tụ về một chỗ, được đặt dưới ánh mắt của hàng tỷ người. Vì thế, những tin tức mà mọi người chỉ coi như chủ đề bàn tán giải trí khi rảnh rỗi sẽ nhanh chóng bị thay thế, và mọi người sẽ quan tâm đến những sự kiện mới, mà dần quên đi những chuyện cũ. Chẳng hạn, trong suốt tuần qua, từ khóa hot nhất trên các trang tin tức giải trí và truyền thông là vụ việc Ba bị mẹ ruột lên án. Nhưng từ hôm qua, sau khi vụ việc tại hộp đêm Morning Sun ở Kim Lăng bùng nổ, mọi người bắt đầu không còn quan tâm đến chuyện của Ba nữa. Từ video, ghi chép trò chuyện đến các tài liệu khác, tất cả đều phơi bày rằng ở Kim Lăng tồn tại một thế giới ngầm vô cùng đen tối, xa hoa của xã hội thượng tầng. Bên trong đó đầy rẫy các giao dịch dơ bẩn, các nhân vật lớn trong xã hội tùy ý chà đạp lên người thường, coi thường pháp luật. Có những việc mà mọi người có thể ngầm hiểu, nhưng không thể phơi bày ra. Một khi bị phơi bày, nó sẽ trở thành một vấn đề xã hội lớn. Nếu sự việc của Ba chỉ đơn thuần là mâu thuẫn gia đình, vấn đề phẩm chất cá nhân, thì sự việc tại hộp đêm Morning Sun còn khiến người ta cảm thấy rùng mình, đến mức không thể quên. Bởi vì nó cho thấy có những kẻ công khai chà đạp lên trật tự xã hội, coi người bình thường như món đồ chơi. Chính vì vậy, sự việc này đã gây nên phản ứng dữ dội từ toàn xã hội, không chỉ là sóng gió mà còn là một cơn bão thực sự. Mọi người có thể không quan tâm đến tình tiết giữa Ba và mẹ cô như thế nào, bởi vì dù thế nào, điều đó cũng không liên quan đến họ. Nhưng việc hộp đêm Morning Sun phơi bày ra những điều đen tối, đó là sự chà đạp của xã hội thượng tầng lên tầng lớp thấp. Chỉ cần suy nghĩ sâu hơn, ai cũng thấy sợ hãi. Bởi vì không ai có thể đảm bảo rằng người tiếp theo bị hại, giống như những cô gái trong video kia, sẽ không phải là chính mình hoặc người thân của mình. Chỉ trong nửa ngày, sự việc này đã làm dậy sóng trên mạng trong nước, thậm chí còn lan ra cả quốc tế, thu hút nhiều lời bàn tán. Trong một biệt thự ở Kim Lăng, Ngô Nam Bình vừa kết thúc những khoảnh khắc điên cuồng cùng Mạnh Lệ Hoa. Mặc dù Mạnh Lệ Hoa đã ngoài 40, nhưng bà ta vẫn được bảo dưỡng khá tốt, kỹ năng cũng thành thạo hơn hẳn những cô gái trẻ. Nếu bỏ qua những nếp nhăn không thể che giấu trên mặt bà ta, tổng thể cảm giác mà Ngô Nam Bình có cũng không tệ. Tất nhiên, chỉ là thỉnh thoảng vui chơi thì được, dù sao cũng giống như ăn nhiều hải sản tươi sống, đôi lúc cần có chút lương thực phụ để thay đổi khẩu vị. 2 ngày nữa, anh đã hẹn với Tông Ngu Võng, họ sẽ tiến hành một bài phỏng vấn đặc biệt với em. Đến lúc đó, nhớ những gì anh đã nói, đổ hết trách nhiệm lên đầu con gái em. Tông Ngu Võng chính là trang giải trí tin tức lớn nhất nước phải không? Mạnh Lệ Hoa chỉ mặc một bộ đồ ngủ, chẳng để ý chút nào đến việc Lộ Cảnh Xuân, uể oải hỏi. Đúng rồi, Tông Ngu Võng là một trong những trang web giải trí tin tức nổi tiếng nhất nước. Họ đã từng khiến nhiều ngôi sao đỉnh cấp phải rút lui khỏi ngành. Chỉ cần họ đăng bài, Ba sẽ hoàn toàn mất hết. Ngô Nam Bình đắc ý nói. Trong mắt hắn ta lóe lên một chút vui sướng. Khi nhớ lại cảnh mình kiên trì theo đuổi Ba mà cô ta lại tỏ ra hờ hững, lạnh lùng, Ngô Nam Bình liền cảm thấy tức giận từ tận đáy lòng. Tôi đường đường là công tử nhà quyền thế ở Kim Lăng mà cô ta còn không để mắt đến, lại đi chọn một kẻ thương nhân không quyền không thế, cô ta có mù không chứ? Hừ, rồi cô sẽ phải quỳ xuống cầu xin tôi cho mình một con đường sống, sau đó trở thành đồ chơi của tôi. Ngô Nam Bình càng nghĩ càng vui, nhìn Mạnh Lệ Hoa, nhớ tới những giây phút bà ta cùng nhiệt trên giường, trong lòng hắn bắt đầu mong chờ cảnh ba người, Ba, mẹ cô và hắn cùng nhau sẽ như thế nào. Chỉ nghĩ thế, thằng em chán trường ban đầu của hắn ta cũng bắt đầu ngẩng đầu trở lại. Ngô Nam Bình cảm thấy vô cùng đắc ý, nghĩ rằng mọi thứ đều đang nằm trong tay mình. Chỉ cần Mạnh Lệ Hoa vẫn nằm dưới sự kiểm soát của hắn ta, dù Trương Dịch có nhiều tiền thế nào cũng không đấu lại hắn ta. Dù hắn có là tỷ phú trong nước thì đã sao? Có tiền không có nghĩa là kiểm soát được tất cả. Hắn không thể kiểm soát được hướng gió dư luận trong nước. Có thể dùng tiền đè bẹp 1-2 lần thì đã là may mắn lắm rồi. Nếu cứ tiếp tục ra tay, ha ha, đến lúc đó sẽ bị các cơ quan chức năng mời đi uống trà. Ngô Nam Bình hiểu rõ điều này. Trong nước, mức độ quan tâm đến dư luận là rất cao, nếu các nhà tư bản cứ cố dùng sức mạnh kim tiền để ép hai bên, chắc chắn sẽ làm chính quyền tức giận. Trương Dịch, chọc đến tao là sai lầm lớn nhất của đời mày. Trong mắt Ngô Nam Bình lóe lên vẻ lạnh lùng. Bước tiếp theo, tao sẽ cho tất cả mọi người biết, mày đã bao nuôi Ba. Đáng tiếc là tao phải giữ chút mặt mũi cho Viên Chí Quốc nên không thể công khai thân phận của Ba. Nếu không, mày đã hoàn toàn mất hết. Hừ, cái gì mà thương nhân hàng đầu, đến lúc đó tao muốn biến mày thành kẻ thối tha. Ngô Nam Bình không phải không biết sức ảnh hưởng của Trương Dịch hiện tại trong nước. Dù là việc liên quan đến Thương Long hay dự án nhà trọ an cư, tất cả đều biến hắn thành anh hùng quốc dân, thậm chí là người cứu thế. Đặc biệt là giới trẻ, họ vô cùng thần tượng Trương Dịch. Điều này làm Ngô Nam Bình cực kỳ khó chịu. Một thương nhân hôi hám thôi mà, dựa vào đâu mà được nắm quyền như vậy. Hắn ta không xem thường thương nhân, nhưng trong mắt hắn ta,
thương nhân chỉ là kẻ làm thuê cho những người quyền quý như hắn ta mà thôi. Nếu đặt vào thời Minh, Trương Dịch thậm chí còn không có tư cách mặc lụa là. Mày cứ chờ xem, đây mới chỉ là bước đầu. Trước tiên tao sẽ bắt lấy ba ba, rồi còn có bước tiếp theo. Trong mắt Ngô Nam Bình hiện lên vẻ ác độc. Hắn ta không thể nào quên được chuyện Trương Dịch đã làm với mẹ hắn ta khi còn ở Thiên Hải. Cho đến giờ, mẹ hắn ta vẫn thường xuyên gặp ác mộng, mơ thấy hình ảnh cái đầu heo đẫm máu đó. Điều này khiến Ngô Nam Bình nghiến răng nghiến lợi, thề rằng sẽ bắt Trương Dịch phải trả giá đắt. Có tiền không đấu lại được quyền lực, bây giờ đến cả Viên Chí Quốc mày cũng đã đắc tội. Không có chỗ dựa, tao muốn xem mày lấy gì để đấu với ta. Ngô Nam Bình cười lạnh, cảm thấy mình như con hồ ly đã nhìn thấy trước chiến thắng hoàn toàn. Ngay khi Ngô Nam Bình đang đắc ý, tưởng tượng cảnh Trương Dịch phải quỳ xuống cầu xin sự tha thứ của mình thì chiếc điện thoại để trên bàn đột ngột reo vang inh ỏi. BANG, oa Nga, Fantastic Baby. Ngô Nam Bình cầm điện thoại lên, nhìn thoáng qua tên người gọi, là Hạ Lan, người em thân thiết của hắn ta ở Kim Lăng. Hạ Lan ở Kim Lăng không phải là một thiếu gia giàu có nổi tiếng. Điều giúp hắn ta trở thành khách VIP tại hộp đêm Morning Sun chính là vì mối quan hệ thân thiết với Ngô Nam Bình. Giờ đây, hắn ta cũng là một trong những đàn em trung thành dưới trướng Ngô Nam Bình. Hàng ngày, Hạ Lan luôn đi theo Ngô Nam Bình, làm tùy tùng, không ít lần giúp hắn ta lừa gạt những cô gái trẻ đến để phục vụ cho khách. Nhờ thân phận là một con cháu nhà giàu và là khách VIP của hộp đêm, hắn ta thường xuyên lôi kéo được các nữ lãnh đạo trong xã hội hoặc sinh viên đại học đến, bổ sung cho ao cá của hộp đêm. Đương nhiên, Ngô Nam Bình cũng không bạc đãi hắn ta, để hắn thưởng thức không ít hàng tốt tại hộp đêm. Làm sao vậy, Hạ Lan? Ngô Nam Bình hỏi một cách lười biếng. Mạnh Lệ Hoa nằm trên ghế salon bên cạnh, hai chân dài trần khoác lên bàn trà, ngón chân sơn màu đỏ không phù hợp với tuổi tác của bà ta. Điện thoại bên trong, giọng Hạ Lan vang lên đầy lo lắng và hoảng loạn. Anh Nam, xảy ra chuyện lớn rồi. Ha ha, chuyện gì mà vội vàng thế? Trời sập à? Chỉ có chút chuyện nhỏ mà hoảng loạn thế. Ngô Nam Bình cười nhạt. Không phải đâu, anh Nam, lần này thực sự là phiền phức lớn rồi. Chuyện của chúng ta bị lộ ra ngoài rồi. Chuyện gì của chúng ta? Ngô Nam Bình hơi cau mày, chưa hiểu Hạ Lan đang nói về chuyện gì. Anh không lên mạng à? Hiện tại trên Internet đang gây ầm ĩ mà anh không biết sao? Hạ Lan ngạc nhiên. Chuyện này chỉ trong vòng một buổi sáng đã truyền khắp cả nước, thậm chí bạn bè của hắn ta ở nước ngoài trên Instagram cũng chia sẻ lại. Nếu không phải vì trong video khuôn mặt được che mờ, hắn ta chắc đã nghĩ đến việc tự sát rồi. Những người bạn nước ngoài khi chia sẻ video cho hắn ta, ban đầu hắn ta còn định cởi quần để tận hưởng. Nhưng ngay khi mở video, hắn ta đã bị dọa đến mức gần như cứng đơ. Bởi vì trong video đó chính là hắn vài ngày trước tổ chức Morning Sun ở hộp đêm. Khi đó, cô gái tỉnh lại và khóc lóc ầm ĩ, nhưng rồi cũng bị người của hộp đêm nhẹ nhàng tống ra ngoài. Mọi thứ diễn ra quá quen thuộc, nên Hạ Lan không ngờ rằng có vấn đề gì. Nhưng ai có thể nghĩ rằng giờ đây những video liên quan đến hắn ta lại được lan truyền khắp nơi. Không chỉ video của hắn ta, mà còn cả những đoạn video chung của bọn họ, giờ đây cả hàng chục gigabit đều bị phát tán khắp nơi trên mạng. Hạ Lan không thể không hoảng sợ, chuyện này giờ đây đã trở nên quá lớn, rõ ràng không phải là một vấn đề nhỏ. Những chuyện này không thể chỉ đơn giản đánh lừa qua, vì nó đã gây ra ảnh hưởng cấp quốc gia. Đến lúc đó, chắc chắn hắn ta một thiếu gia nhỏ nhoi sẽ không thể gánh nổi hậu quả. Thậm chí có thể bị đem ra làm dê tế thần. Cùng đường, Hạ Lan chỉ còn biết liên hệ với đại ca của mình, Ngô Nam Bình, hy vọng hắn ta có thể ra mặt giải quyết chuyện này. Dù sao thì Hạ Lan cũng rất chắc chắn về quyền lực của Ngô Nam Bình. Ngô Nam Bình nghe Hạ Lan nói, bắt đầu cảm nhận được điều gì đó không ổn. Chuyện gì giữa chúng ta? Cậu nói đến lần trước chúng ta cắt chân tên con trai của ông chủ bất động sản sao? Không phải chuyện đó. Hay là lần Giáng sinh năm ngoái, khi chúng ta đi Thịnh Kinh và có chuyện với cô nữ sinh đại học. Lần đó không phải đã cho cô ta tiền rồi sao? Cũng không phải chuyện đó. Đừng có vòng vo nữa, nói thẳng đi. Ngô Nam Bình hơi bực mình. Hắn ta và Hạ Lan thường xuyên cùng nhau vui chơi, đã làm rất nhiều chuyện. Nếu nghiêm khắc chiếu theo pháp luật, cả hai đều đủ để bị phán hàng chục năm tù, giờ còn chơi trò vòng vo gì nữa. Cuối cùng, Hạ Lan đành phải nói thẳng, anh Nam, là chuyện hộp đêm. Một số việc ở hộp đêm bị lộ ra ngoài rồi. Giờ đây trên mạng xã hội đang lan truyền rất nhiều, phiền phức lớn lắm rồi. Nghe đến hộp đêm, lông mày Ngô Nam Bình cau lại. Cậu nói đến hộp đêm Morning Sun, tôi còn tưởng là chuyện gì. Cậu yên tâm đi, chỗ đó dù có xảy ra chuyện gì tôi cũng sẽ giải quyết ổn thỏa. Ngô Nam Bình tựa lưng vào ghế salon, vẻ mặt uể oải. Hắn ta còn tưởng rằng đó là chuyện gì lớn lắm. Từ khi thành lập hộp đêm Morning Sun đến nay, lượng khách VIP càng ngày càng đông. Thân phận và địa vị của những người đó đều là những điều người bình thường không thể tưởng tượng được.
Thậm chí những ngôi sao và đạo diễn hàng đầu cũng chỉ là khách VIP bình thường tại hộp đêm của hắn ta. Còn những người cao hơn nữa, tên tuổi của họ đủ sức làm người khác khiếp sợ. Ngô Nam Bình không hề sợ hãi, hắn ta biết rằng dù có xảy ra chuyện gì, sẽ luôn có người giúp hắn ta giải quyết. Nếu không thì làm sao hộp đêm Morning Sun có thể tồn tại và phát triển mạnh như vậy suốt bao năm qua. Nghe Ngô Nam Bình nói vậy, Hạ Lan cũng cảm thấy yên tâm phần nào. Anh nói vậy thì em an tâm rồi, nhưng em cũng rất tò mò, sao những đoạn chat và video của chúng ta lại bị lộ ra ngoài thế này? Hạ Lan đầy nghi hoặc. Ngô Nam Bình giật mình, cậu nói cái gì? Đoạn chat của chúng ta bị lộ ở mức độ nào? Thân phận của những người sử dụng VIP quá nhạy cảm, nếu bị lộ ra chắc chắn sẽ là chuyện lớn. Nếu gây ảnh hưởng nghiêm trọng, hộp đêm của hắn ta cũng không thể mở cửa nữa. Lúc này, Mạnh Lệ Hoa đang chơi điện thoại bỗng kêu lên, anh yêu, trong này nói có phải chuyện liên quan đến anh không? Bà đưa điện thoại cho Ngô Nam Bình. Ngô Nam Bình nhìn thoáng qua, tò mò nhận lấy điện thoại và liếc qua. Tôi thấy trên cơ bản tất cả đoạn chat của chúng ta đều bị tiết lộ. Trên mạng hiện tại mới chỉ có một phần, nhưng các thông tin dính đến đều rất nhạy cảm. Nếu không phải vì những cái tên đều đã được che mờ, có lẽ ảnh hưởng đến toàn bộ quan chức tỉnh Giang Nam rồi. Hạ Lan nói với giọng đầy cay đắng. Lúc này, Ngô Nam Bình đã nhìn thấy video. Nội dung video đó rất rõ ràng với hắn ta, chính là lần mấy ngày trước Hạ Lan dẫn bạn bè đến hộp đêm vui chơi. Đêm đó còn có một thanh niên dám làm loạn, sau đó cũng bị hắn ta xử lý. Video quay rất chi tiết, họ chọn khách, bỏ thuốc mê, kéo cô gái vào phòng rồi để Hạ Lan thực hiện hành vi. Toàn bộ quá trình đều được quay lại rất kỹ càng, sử dụng loại camera đặc chế với độ phân giải 1080p cực kỳ rõ nét. Dù khuôn mặt mọi người đều được che mờ, nhưng nếu đối phương có thể thêm mờ thì chắc chắn họ cũng có thể bỏ nó đi. Ngô Nam Bình thậm chí nghe thấy những lời nói ngu ngốc của Hạ Lan và thấy được chính mình trong video. Ngô Nam Bình bỗng cảm thấy cả người lạnh ngắt, sống lưng tê cứng. Nếu thân phận của hắn ta bị lộ ra, phiền phức sẽ rất lớn. Hắn ta không lo sợ là vì tin rằng những chứng cứ mơ hồ không thể gây ra bất kỳ ảnh hưởng nghiêm trọng nào cho mình. Nhưng đoạn video này ghi lại toàn bộ quá trình, và điều đáng giận nhất là chỉ có khuôn mặt của hắn ta không được che mờ. Với tư cách là chủ của hộp đêm, hắn ta chắc chắn sẽ phải đối mặt với một cơn bão phiền phức khủng khiếp. Cái này, video này rốt cuộc là ai quay? Ngô Nam Bình giọng đầy tức giận. Đột nhiên, trong đầu hắn nghĩ đến một người. Dựa vào góc quay của video, đáp án đã quá rõ ràng, chính là người bạn mà Hạ Lan dẫn tới hôm đó. Hạ Lan, đây là bạn của cậu đúng không? Hắn ta muốn giết chết chúng ta sao? Ngô Nam Bình giận dữ quát. Em cũng không nghĩ hắn lại quay video. Hộp đêm của chúng ta quản lý rất chặt chẽ, thông thường không cho phép quay phim. Chém gió, hắn chắc chắn đã có chuẩn bị trước, dùng camera siêu nhỏ. Mau tìm cái tên khốn đó ra cho tôi, chuyện này đều do hắn gây ra. Nhưng, em đã mất liên lạc với hắn, số điện thoại mà hắn từng đưa cho em cũng không còn tồn tại nữa. Hạ Lan mặt đầy hoang mang nói. Bây giờ, nếu hắn ta vẫn chưa hiểu ra mình đã bị gài bẫy thì hắn ta đúng là một kẻ cực kỳ ngu ngốc. Không lạ gì khi trước đây tên ẩn hiệp đó đối xử tốt với hắn ta như vậy, nào là tặng hắn quả bóng có chữ ký, nào là trả tiền giúp hắn ta. Hóa ra tất cả đều là một phần kế hoạch. Tưởng là bạn bè, nhưng hóa ra lại gài bẫy mình. Trong lòng Hạ Lan ngập tràn ấm ức. Xem ra chúng ta đã bị chơi một vố rồi. Ngô Nam Bình nghiến răng nói. Nam ca, lần này phải làm sao? Sẽ không gặp rắc rối gì lớn chứ? Hạ Lan lo lắng hỏi, hắn cực kỳ căng thẳng, sợ rằng đối phương sẽ tung ra phiên bản đầy đủ của video. Đến lúc đó, chắc chắn hắn ta sẽ phải đối diện với thượng quan đại nhân. Ngô Nam Bình hít một hơi thật sâu. Dù có chút phiền phức, nhưng cậu không cần lo. Video này không rõ ràng lắm, tôi sẽ xử lý ổn thỏa. Mặc dù từ video có thể thấy được rất nhiều điều bất thường, nhưng hắn ta vẫn còn không gian để giải thích. Ví dụ như tìm cách tiếp cận cô gái mặc áo trắng, mua chuộc hoặc uy hiếp để cô ta im miệng. Sau đó, có thể nói đây là vụ bảo vệ một nữ khách hàng say xỉn. Những vụ việc kiểu này trước đây không phải là chưa từng xảy ra, cuối cùng cũng chẳng có kết quả gì. Mặc dù có phiền phức, nhưng nó sẽ không gây ra ảnh hưởng quá lớn. Nhưng mà, Nam ca. Giọng của Hạ Lan có chút ngập ngừng. Sao vậy? Muốn nói gì thì nói đi. Ngô Nam Bình bực tức, trong lòng đã tức giận vì Hạ Lan mang một kẻ nằm vùng tới hộp đêm, còn khoe khoang tiết lộ hết quy tắc cho hắn ta. Anh mới chỉ nhìn thấy video thôi, nhưng trên mạng đã lan truyền tin tức, có đến mười mấy gigabyte dữ liệu. Còn có 65 trang PPT nữa, bên trong chứa rất nhiều thứ được tiết lộ. Hạ Lan thì thầm. Ngô Nam Bình sững người, sau đó vội vàng cầm điện thoại của Mạnh Lệ Hoa tìm kiếm. Trên mạng lúc này đã bị kiểm duyệt, các tài liệu nhạy cảm cũng đã bị xóa sạch. Tuy nhiên, điều này không còn quan trọng nữa,
bởi vì các cư dân mạng tinh danh đã sớm tải xuống, đồng thời chia sẻ trên các diễn đàn và nhóm trò chuyện. Ngô Nam Bình chỉ cần tìm kiếm vài từ khóa, đã có thể nhìn thấy vô số ảnh chụp màn hình. Cưỡng ép, Ngô Nam Bình, say xỉn, những từ khóa này xuất hiện khắp nơi. Còn có một số hình ảnh chụp màn hình các đoạn trò chuyện, các tên người đều đã được làm mờ, nhưng nội dung thì vô cùng rõ ràng. Chết tiệt, mấy thứ này rốt cuộc là cái gì vậy? Ngô Nam Bình cảm thấy đầu mình như muốn nổ tung. Những đoạn trò chuyện này hắn ta vẫn còn nhớ rõ, đó là những cuộc trò chuyện tán dóc giữa hắn và một vài khách hàng VIP. Bọn họ có một vài trò vui đen tối, mỗi lần có chiến lợi phẩm, họ đều sẽ quay lại video tại hiện trường. Điều này khiến bọn họ cảm thấy sảng khoái hơn. Nhưng không ngờ những thứ này lại bị lộ ra ngoài. Ngô Nam Bình chợt nghĩ đến một điều, vội vàng mở phần mềm Instagram để kiểm tra nhóm trò chuyện của mình. Để tránh bị phát hiện, bọn họ sử dụng phần mềm chat nước ngoài để tạo nhóm trò chuyện VIP. Quả nhiên, lúc này trong nhóm đã loạn cào cào. Không biết bao nhiêu người đã gửi tin nhắn cho hắn ta, trong nhóm cũng đang kịch liệt chỉ trích hắn. Ngô công tử, chuyện này rốt cuộc là sao? Không phải cậu đã nói tất cả những gì xảy ra ở đây sẽ được giữ bí mật sao? Đoạn trò chuyện và video của chúng ta đã bị phát tán ra ngoài, cậu có biết điều này nghiêm trọng đến mức nào không? Lập tức tìm ra người đã phát tán dữ liệu, xử lý chuyện này ngay, nếu không, hậu quả cậu biết rồi đấy. Ngô Nam Bình, vấn đề là do cậu gây ra, ngay lập tức giải quyết đi, nếu không thì chúng ta sẽ chấm dứt hợp tác. Tiểu Ngô, lần này có phải là do cậu giở trò không? Video trong hộp đêm và những đoạn trò chuyện đã bị phát tán hết, đừng có nói với tôi là không phải cậu làm. Đủ loại tin nhắn, từ trách mắng, khiển trách, đe dọa cho đến cầu xin. Ngô Nam Bình càng đọc càng kinh hãi, lúc này hắn ta cũng chưa biết rõ rốt cuộc những thông tin nào đã bị phát tán ra ngoài. Hắn ta vội bảo nhân viên của mình tìm những tài liệu bị lộ. Loại tài liệu này đã lan truyền khắp mạng lưới, chỉ cần cố gắng tìm kiếm là có thể thu thập được. Rất nhanh, nhân viên của Ngô Nam Bình đã gửi cho hắn ta file có dung lượng mười mấy gigabyte. Hai tay Ngô Nam Bình run rẩy mở tài liệu ra, sau đó nhìn thấy rất nhiều video, ảnh chụp màn hình và thậm chí cả hợp đồng điện tử. Tất cả những thứ này quá quen thuộc với hắn ta, bởi vì chúng đều do hắn ta sắp đặt và chỉ đạo. Các video, đa phần được lấy từ camera giám sát trong hộp đêm của họ. Hắn ta giữ lại chúng vì mục đích riêng của mình, dùng chúng để nắm đằng chui các nhân vật lớn, sau này có thể mời họ giúp đỡ khi cần. Nhưng giờ đây, tất cả những thứ đó đã bị tiết lộ ra ngoài. Điều này đồng nghĩa với việc những bằng chứng mà hắn ta dùng để uy hiếp các nhân vật lớn đã không còn nữa. Không chỉ vậy, hắn ta còn bị đẩy lên đầu sóng ngọn gió, trở thành mối đe dọa trong mắt những người kia. Duy nhất điều an ủi là tất cả đều đã được làm mờ khuôn mặt. Mặc dù trên mạng đang bàn tán ầm ĩ và rất nhiều người đoán được rằng đó là hộp đêm Morning Sun ở Kim Lăng, nhưng chưa có bằng chứng rõ ràng để xác minh. Tuy nhiên, người tung ra các dữ liệu này chắc chắn có bản đầy đủ của video. Chưa đầy nửa ngày, những tài liệu về hộp đêm Morning Sun đã lan truyền khắp nơi trên mạng xã hội. Mặc dù các trang mạng lớn đã nhanh chóng xóa bỏ những nội dung này ngay từ đầu, nhưng các thông tin đó sớm đã bị cư dân mạng lưu trữ lại và tiếp tục lan truyền một cách bí mật. Nếu chỉ là thông tin cá nhân thông thường, có lẽ mọi người sẽ không mấy quan tâm. Nhưng Trương Dịch biết rất rõ, những thông tin kiểu này chắc chắn sẽ khiến tất cả mọi người đều tò mò và hứng thú. Vấn đề lớn nhất của hộp đêm Morning Sun chính là việc sử dụng các cô gái trẻ làm mồi, để những khách VIP sử dụng mọi thủ đoạn nhằm chơi đùa các cô. Những đoạn ghi chép trò chuyện và video mà Trương Dịch tung ra đều vô cùng gây sốc, đủ để tạo ra một cú nổ lớn trong dư luận. Chưa đầy một ngày, những thông tin này đã trở nên cực kỳ nóng hổi, gây sóng gió trong cộng đồng mạng. Wow, những người này chơi bời quá ghê luôn, giữ lại nhiều video như vậy, quả là người tốt nha. Phía trên nói đây là hộp đêm Morning Sun, nơi này thật sự nổi tiếng toàn quốc. Sau này nếu có tiền tôi cũng muốn đến chơi một lần, trong video có quá trời kiểu thú vị. Nếu được làm VIP, chỉ cần bạn thích gì thì đều có thể có. Mà không chỉ là những người chuyên nghiệp đâu nhé, chỉ tưởng tượng thôi đã thấy kích thích rồi. Tuy nhiên, nghĩ lại thì chuyện này cũng khá khủng khiếp. Những cô gái này đa phần đều bị đánh thuốc mà không hay biết gì cả. Chắc chắn ông chủ này sẽ gặp rắc rối lớn. Ban đầu, nhiều người chỉ xem đây là một vụ lùm xùm, bàn tán cười đùa trên mạng. Dù sao thì hộp đêm vốn đã là một nơi đầy sự hỗn loạn, ở đâu cũng có những chuyện mờ ám xảy ra. Phần lớn cư dân mạng chỉ ăn dưa, xem chuyện không liên quan đến mình. Tuy nhiên, chắc chắn sẽ có một số người có tâm lý tìm tòi, sẽ phân tích kỹ càng. Một số chuyên gia đã nghiên cứu kỹ lưỡng các đoạn video và những ghi chép trò chuyện, sau đó công bố những kết quả phân tích của mình lên mạng. Từ đó, sự việc bắt đầu chuyển hướng. Chuyện này không chỉ đơn giản là lộ thông tin cá nhân nhiều lần. Đây là hành vi có tổ chức, được lên kế hoạch từ lâu và đang vi phạm pháp luật nghiêm trọng. Chủ hộp đêm đã cố ý triệu tập một nhóm thanh niên nam nữ trẻ trung, xinh đẹp để làm khách bình thường,
rồi như cá trong ao, để khách VIP trên lầu tùy ý chọn. Một khi bị chọn, họ sẽ bị cưỡng ép đưa vào phòng để phục vụ. Nhìn vào những đoạn trò chuyện này, việc đó giống như là một phần của cuộc sống thường ngày đối với họ vậy. Những người chỉ đến hộp đêm để chơi đùa, không hay biết gì, bị họ biến thành đồ chơi để lựa chọn và lạm dụng. Đây không còn là mại thông thường, mà là sự sỉ nhục nghiêm trọng đến nhân phẩm của người khác. Hộp đêm này có quy mô cực kỳ lớn, ông chủ sau lưng cũng chắc chắn là một người có quyền lực. Không biết thế lực của ông ta lớn đến mức nào mà có thể kinh doanh kiểu này một cách ngang nhiên suốt nhiều năm qua mà không gặp rắc rối gì. Ban đầu, mọi người xem những video gây sốc chỉ để giải trí. Đây là cách mà Trương Dịch dùng để thu hút sự chú ý của phần đông công chúng. Nhưng giữa đám đông luôn có những người già chuyện, sẵn sàng đào sâu tìm hiểu, phân tích. Và từ đó, sự thật về những vấn đề phía sau đã được hé lộ. Những người ban đầu chỉ đơn giản xem video vì tò mò, giờ đây bắt đầu cảm thấy rùng mình khi hiểu rõ hơn về sự kiện. Đây không phải là việc thuê người làm việc trái pháp luật hay mại đơn thuần, mà là một tội ác nghiêm trọng. Điều đáng chú ý nhất là nó đánh vào nỗi lo sợ sâu thẳm của người bình thường, việc những người có quyền lực lợi dụng quyền lợi của mình để làm tổn thương người khác. Sau khi xem xong video, nhiều người cảm thấy một cảm giác lo lắng và hoang mang bắt đầu xuất hiện. Trong video, ban đầu những người đến vui chơi nhìn đều rất hào nhoáng và nổi bật. Hộp đêm này yêu cầu rất cao với khách hàng bình thường, nếu ngoại hình không đủ tiêu chuẩn thì không thể vào. Ban đầu, những người này đều có tâm trạng đầy mong chờ và tự hào khi được mời vào hộp đêm Morning Sun. Nhưng chẳng mấy chốc, họ bị đánh thuốc và sau đó như cá chết, bị kéo vào phòng riêng để các khách VIP tùy ý lạm dụng. Cảm giác từ kích thích ban đầu nhanh chóng chuyển sang sợ hãi, bởi vì những khách VIP trong video không hề coi những người này là con người. Họ đối xử với những người bị lạm dụng như những món đồ chơi, sẵn sàng sử dụng những hành vi biến thái nhất. Tâm trạng sợ hãi bắt đầu xuất hiện trong lòng nhiều người khi xem. Trời ơi, sau khi xem xong những tài liệu này, tôi bỗng cảm thấy lạnh lẽo sống lưng, sau này không dám đi hộp đêm nữa. Đúng vậy, nếu một ngày nào đó tôi cũng bị người ta đối xử như vậy thì thà chết còn hơn. Một người phụ nữ nặng gần 90 kg, đầy vẻ hoảng sợ ôm chặt lấy chính mình. Hộp đêm Morning Sun này nhất định phải bị điều tra nghiêm túc. Ai mà gan lớn đến thế, nếu không bắt được kẻ đứng sau, thì thế giới này còn có công lý không? Ông chủ hộp đêm này chắc chắn phải chịu trách nhiệm. Không hề coi người khác ra gì, nếu loại người này còn tiếp tục tồn tại, thì không biết bao nhiêu người sẽ phải chịu đau khổ. Và những khách VIP trong đó, nhất định phải lôi ra ánh sáng, để gia đình của họ thấy được bộ mặt thật của họ. Lúc họ lạm dụng con gái, vợ của người khác, họ không nghĩ rằng chính họ cũng có vợ, có con gái sao? Những người này đều là súc sinh, không có nhân tính. Cư dân mạng phẫn nộ và bắt đầu lên án mạnh mẽ hộp đêm Morning Sun. Phần lớn mọi người đều là người bình thường, trong lòng họ luôn có sự lo ngại với những người có quyền lực. Khi nhìn thấy những khách hàng bình thường bị lạm dụng, ai cũng lo sợ rằng chuyện này có thể xảy ra với chính mình. Khi xem video, cảm giác này càng trở nên mãnh liệt hơn. Chính sự lo sợ và hoang mang này khiến mọi người đoàn kết lại và phát động làn sóng lên án hộp đêm. Trên khắp các trang mạng, thảo luận về sự kiện này không hề giảm nhiệt. Rõ ràng rằng nếu sự kiện này không được giải quyết hợp lý, cư dân mạng chắc chắn sẽ không bỏ qua. Điều này khác với sự kiện liên quan đến BaBa lần trước. Sự kiện giải trí chỉ là chuyện tán phét không liên quan trực tiếp đến cuộc sống của họ. Nhưng sự việc tại hộp đêm Morning Sun thì khác. Ai có thể đảm bảo rằng lần sau người bị hại không phải là chính mình? Những người có thể đối xử tàn nhẫn với những người bình thường kia, nếu sự kiện lần này không được giải quyết thỏa đáng, điều đó có nghĩa là họ đang ngầm cho phép đặc quyền của những người đứng sau hộp đêm tồn tại. Không chừng lần sau, người bị xe đâm chết trên đường chính là bạn, và cuối cùng chỉ nhận được một khoản tiền bồi thường rồi sự việc cũng chìm xuồng. Không chừng lần tới, con gái của bạn sẽ bị người khác làm nhục, còn họ thì chỉ cần cười nói rồi đi ra khỏi sở cảnh sát mà không phải chịu bất kỳ trách nhiệm nào. Sự kiện của hộp đêm Morning Sun đã vượt xa khỏi việc tiết lộ thông tin cá nhân, nó đã khiến cho phần lớn người dân trong xã hội cảm thấy phẫn nộ và lo lắng. Những ngày qua, Trương Dịch ở lại bên cạnh BaBa, tỏ ra không hề lo lắng chút nào về diễn biến của sự việc. Thời gian vẫn luôn đứng về phía hắn, tập đoàn Thịnh Thế đã phát triển thành một quái vật khổng lồ đáng sợ. Thật sự, ngoại trừ chính quyền, không ai có thể gây ra mối đe dọa lớn đối với Trương Dịch trong lĩnh vực kinh doanh nữa. Việc nắm trong tay bí mật của Viên Chí Quốc đã khiến mối quan hệ giữa Trương Dịch và Viên Chí Quốc trở nên vô cùng khó nói. Mặc dù Viên Chí Quốc giận dữ vì Trương Dịch làm tổn thương con gái của ông, nhưng bản thân ông cũng lén lút có một mối quan hệ với nữ MC khác, nên không thể đối mặt trực tiếp với Trương Dịch. Hai người duy trì một mối quan hệ không tốt không xấu, nhưng cũng không đến mức đoạn tuyệt. Vì vậy, việc Ngô Nam Bình muốn trực tiếp dùng Viên Chí Quốc để đối phó hắn gần như là điều không thể. Ngô Nam Bình chỉ có thể sử dụng BaBa để gây áp lực lên Trương Dịch. Nhưng Trương Dịch thì khác, những tài liệu mà hắn đưa ra đủ để hủy diệt hoàn toàn Ngô Nam Bình. Hiện tại, Ngô Nam Bình chỉ có hai lựa chọn,
một là chấp nhận thua cuộc và làm những điều khiến Trương Dịch hài lòng. Trong trường hợp đó, Trương Dịch có thể nể tình nhà họ Ngô mà để lại cho hắn ta một con đường sống. Còn nếu hắn ta không biết điều thì chỉ có con đường vào tù và ăn cơm miễn phí vài năm. Diễn biến sự việc đang tiến triển rất nhanh và thời gian dành cho Ngô Nam Bình cũng không còn nhiều. Quả nhiên, vào trưa hôm đó, khi Trương Dịch đang cùng ba ba và mấy người khác ăn trưa, điện thoại của hắn bỗng reo lên. Ồ, Trương Dịch nhìn vào điện thoại, đôi chân mày khẽ nhíu lại, khóe miệng nở nụ cười nhẹ. Đồng Tiểu Đại, ba ba và Triệu Thế Hy nhìn thấy biểu cảm của Trương Dịch, ai nấy đều đầy vẻ tò mò. Ba ba không nhịn được hỏi, ai gọi vậy? Thấy anh có vẻ vui, chẳng lẽ là các cô ấy à? Cả ba người đều biết rằng Trương Dịch ngoài họ ra còn có nhiều người phụ nữ khác. Ít nhất, họ đã gặp Tổng Giám đốc Tô Minh Ngọc của Tập đoàn Thịnh Thế và quản lý thiết kế của bộ phận Tao Bao là Vương Kenly. Ngoài ra, họ cũng nghe đến Hàn Vũ Nặc, chủ tịch của Tập đoàn Vinh Tín. Còn những người khác thì họ chưa biết. Không phải, làm sao vậy? Nhìn bộ dạng này thì có vẻ như em rất nhớ các cô ấy. Trương Dịch cười khẽ hỏi, không thèm để ý đến chiếc điện thoại đang reo. Phải nói rằng, trong nhà còn có 50 cô hầu gái đáng yêu. Dạo gần đây vì tập trung dành thời gian cho ba ba, hắn đã quên mất họ. Nhưng mà, Nặc Nặc và Y Y đều là những người hầu gái rất biết điều. Trương Dịch rất cưng chiều họ, đối xử không khác gì bạn gái. Nhưng họ cũng luôn nhớ vai trò của mình, không bao giờ đưa ra yêu cầu nào quá đáng và luôn ngoan ngoãn tuân thủ mọi phân công của Trương Dịch. Hứ, không phải đâu, ba ba bĩu môi. Có một chuyện rất thú vị, nhưng cũng không liên quan nhiều đến các em, vậy nên cứ ăn trưa ngon lành đi nhé. Ba ba, vài ngày nữa anh sẽ sắp xếp cho em tham gia một chương trình phỏng vấn. Lúc đó hãy thể hiện hết khả năng diễn xuất như một nữ diễn viên đạt giải Oscar của mình, diễn cho thật tốt nhé. Trương Dịch nói xong liền đứng dậy bước ra ban công. Phỏng vấn sao? Dạo này em không phải đang nghỉ ngơi à? Ba ba hơi nhíu mày. Những ngày qua, trên mạng luôn có người chỉ trích cô, khiến cô không vui. Nhưng tâm lý của ba ba khá mạnh mẽ, và với sự hỗ trợ của Trương Dịch cùng những người chị em khác, cô không bị suy sụp. Dù sao, cô xinh đẹp, vóc dáng quyến rũ và có một bạn trai vừa giàu vừa đẹp trai, chẳng đáng phải so đo với những người trên mạng. Hừ, đám đàn ông kia đều là kiểu không ăn được nho thì nói nho chua, còn phụ nữ thì ghen tị với sắc đẹp của mình. Ba ba nghĩ thầm trong lòng. Hiện tại có người giúp em làm nóng độ nổi tiếng, đây chính là lúc để làm một đợt tẩy trắng nữa. Trương Dịch vừa nói vừa bước ra ban công, tiện tay đóng cửa sổ lại. Cuộc đối thoại với Ngô Nam Bình không cần thiết để cho ba người kia nghe. Loại chuyện này cứ để đàn ông giải quyết, còn phụ nữ chỉ cần ngoan ngoãn làm hài lòng người đàn ông của mình là đủ rồi. Trương Dịch luôn nghĩ như vậy. Trương Dịch, chuyện lần này là do mày làm sao? Ngay khi bắt máy, Trương Dịch đã nghe thấy giọng của Ngô Nam Bình nghiến răng kèn kẹt. Ồ, Trương Dịch nhíu mày. Có vẻ như tên này hiện giờ rất tức giận. Nhưng điều này cũng dễ hiểu, dù sao ai gặp phải tình huống này cũng sẽ nổi giận thôi. Những tài liệu kia được tung ra đã đẩy Bonning Sun vào một tình thế vô cùng khó khăn. Cho dù Trương Dịch đã che mờ mặt Ngô Nam Bình, nhưng ai mà không biết hắn ta là ông chủ của hộp đêm Bonning Sun. Giờ đây, Ngô Nam Bình đã trở thành cái tên mà cả nước đều biết đến, bị mọi người chỉ trỏ. Trương Dịch chưa tung ra những tài liệu có tính chất quyết định và dứt khoát, nếu không cảnh sát Kim Lăng chắc đã chuẩn bị phát lệnh truy nã hắn ta rồi. Chuyện gì vậy? Trương Dịch thờ ơ hỏi. Đừng có giả ngu với ta, những thứ liên quan đến hộp đêm của tao trên mạng đều là do mày tung ra đúng không? Còn thằng nhãi chụp ảnh cũng là người của mày, đúng không? Trương Dịch, mày làm như vậy là muốn triệt để đối đầu với tao đúng không? Ngô Nam Bình tức giận gầm lên, giọng nói đầy hận thù và tức giận, như thể muốn ăn tươi nuốt sống Trương Dịch. Đôi mắt của Trương Dịch khẽ nheo lại. Theo ngữ khí của mày, tao cảm nhận được sự không phục đấy. Ha ha, mày nghĩ mình đang nói chuyện với ai? Mày nghĩ tao không biết mày là ai sao? Chỉ là con trai của một nông dân vùng Linh Cửu mà thôi. Không quyền không thế, chỉ dựa vào may mắn mới kiếm được chút tiền. Nhưng những kẻ như mày, dù có kiếm được tiền cũng không thay đổi được bản chất hèn mọn của mình. Làm sao có thể sánh với những người thuộc thế gia như chúng tao? Trương Dịch lặng lẽ nghe, không tức giận mà ngược lại, khóe miệng nở một nụ cười buồn cười. Ồ, vậy sao? Qua giọng điệu của Ngô Nam Bình, Trương Dịch nhận ra tên này đã mất bình tĩnh. Hắn không cảm thấy tức giận, bởi vì Ngô Nam Bình thật đáng thương và ngu ngốc. Hắn ta hoàn toàn không hiểu rõ vị trí của mình. Ai là người nắm quyền ở đây, Ngô Nam Bình cũng không biết, điều này chẳng khác nào tự tìm đường chết. Mày gọi điện chỉ để mắng tao thôi sao? Nếu vậy, tao sẽ nghe, mày cứ tiếp tục đi. Trương Dịch mỉm cười, tựa vào ban công, thay đổi tư thế thoải mái hơn. Nhìn xem, hôm nay tao có rất nhiều thời gian, có thể nghe mày mắng thật kỹ. Giọng điệu của Trương Dịch vô cùng bình thản, thậm chí có chút lịch thiệp. Chính sự bình thản đó khiến Ngô Nam Bình càng thêm tức giận.
Mày nghĩ mày là ai mà dám tỏ ra thành thạo trước mặt tao? Trương Dịch, đừng giả bộ nữa, tao gọi điện là để nói cho mày biết, lần này mày đã chơi quá đà rồi. Hộp đêm Morning Sun không chỉ đơn giản như mày nghĩ đâu. Mày không thể trêu vào tao, và càng không thể đụng đến những người trong video. Mày hoàn toàn không hiểu năng lượng của những người ở tầng lớp thượng lưu chúng tao lớn đến mức nào. Ngô Nam Bình gằn từng chữ, giọng nói tràn đầy sát khí. Đây là cơ hội cuối cùng của mày, lập tức gỡ bỏ tất cả thông tin trên mạng, hủy tất cả các tài liệu mà mày có trong tay. Nếu không, mày chỉ có một con đường là chờ chết. Trương Dịch cười càng tươi hơn. Hắn nhẹ nhàng gật đầu, tao đã biết, đúng rồi, có thể hỏi mày thích loài hoa nào không? Mày hỏi cái đó làm gì? Ngô Nam Bình cau mày. Để khi mày bị xử bắn, tao sẽ đem hoa đến viếng mộ mày. Đồng tử của Ngô Nam Bình đột nhiên co rút lại. Trương Dịch, mày đang tìm cái chết à? Đúng rồi, tao đang tìm cái chết đây. Ôi chà, mày thông minh quá, nhận ra ý đồ của tao nhanh thật đấy. Tao cầu xin mày đến đây giết tao được không? Trương Dịch cười nhếch mép, giọng điệu nhẹ nhàng nhưng đầy thách thức. Nghe này, có tiền nhiều quá cũng chán sống, tao thật sự mong mày giết tao, thật đó. Nhưng tao lo lắng là mày không đủ năng lực thôi, dù sao mày cũng chẳng là gì cả. Để mày giết tao thì có vẻ như làm nhục mày rồi. Xin lỗi nha, không phải tao cố ý hạ thấp mày, chỉ là trong mắt tao, mày thật sự chỉ là một thứ rác rưởi. Ngô Nam Bình giận đến mức tay phải siết chặt điện thoại, hắn ta muốn bóp nát nó ngay lập tức. Mày, đồ khốn, mày cũng đang tìm cái chết, chuyện lần này, mày cứ đợi đấy. Morning Sun đã tồn tại bao nhiêu năm nay, mày nghĩ mày muốn phá hủy là phá hủy được sao? Tao nói cho mày biết, toàn bộ Giang Nam này, không biết bao nhiêu nhân vật cao tầng đều là thành viên VIP của Morning Sun. Mày dám làm như vậy, bọn họ sẽ không tha cho mày. Ha ha, đến lúc đó thịnh thế của mày cũng sẽ tiêu đời. Đến lúc đó xem ba ba còn theo mày hay không. Ngô Nam Bình lạnh lùng uy hiếp. Hắn ta cố đe dọa Trương Dịch, cho hắn thấy sự nghiêm trọng của vấn đề. Những gì hắn ta nói không hoàn toàn sai. Việc Trương Dịch phát tán nhiều video và các đoạn trò chuyện của hội VIP ra ngoài là một sự tấn công trực tiếp. Phải biết rằng, đây không đơn giản chỉ là việc uống rượu vui chơi, mà là liên quan đến phạm tội. Bất kỳ ai dính vào chuyện này đều chắc chắn tiêu đời. Giờ đây, Ngô Nam Bình thậm chí không dám mở điện thoại vì có quá nhiều VIP của Morning Sun liên lạc. Những nhân vật kia yêu cầu hắn ta phải giải quyết vấn đề, nếu không hắn ta không gánh nổi hậu quả. Tất nhiên, Trương Dịch cũng sẽ không thoát khỏi. Nhưng đối mặt với những lời đe dọa của Ngô Nam Bình, Trương Dịch lại không hề tỏ ra lo lắng. Hắn nhếch miệng cười nhẹ. Nói thật, mày chỉ là một thằng khoác lác, mà còn chẳng tự biết thân. Tao đã cẩn thận làm mờ tất cả, ai có thể biết những VIP đó là ai. Mọi người chỉ biết rằng chủ của Morning Sun là Ngô Nam Bình. Cho nên, nếu có ai phải chết thì chỉ có mày thôi. Ban đầu, Trương Dịch còn muốn cho Ngô Nam Bình một cơ hội. Chỉ cần tên này biết điều mà nhận lỗi và làm Trương Dịch hài lòng, hắn sẵn lòng tha cho hắn ta một con đường sống. Nhưng cái tên này lại đến thách thức và đe dọa hắn. Ngay khi hắn ta mở miệng, Trương Dịch đã quyết định phải tiêu diệt hắn ta. Đó là lý do tại sao hắn lại bình thản như vậy. Vì với hắn, đối mặt với một kẻ đã chết chắc như Ngô Nam Bình, tức giận chỉ làm mất đi sự thanh lịch của mình. Vậy nên, mày tốt nhất hãy ngoan ngoãn mà chết đi. Tao tin rằng những người ở phía sau mày cũng rất mong nhìn thấy cảnh này. Mày chết, họ mới có thể yên tâm. Trương Dịch cười nhẹ nhàng. Ha ha, mày đang mơ à? Những video đó, mày có, tao cũng có. Đến lúc đó họ không giúp tao, mày nghĩ có khả năng không? Ngô Nam Bình tỏ vẻ điên cuồng nói. Hai, tao đã nói mày ngu ngốc mà. Trương Dịch thở dài và lắc đầu. Ai biết chuyện này là do tao làm. Hắn khẽ nói, không có bằng chứng nào có thể chứng minh tao là người làm chuyện này. Nhưng tất cả đều biết mày là chủ của Morning Sun, vì vậy, quyền chủ động nằm trong tay tao. Mày có ý gì? Ngô Nam Bình bỗng cảm thấy một dự cảm không lành. Nói cách khác, nếu lần này mày không chết, tao sẽ công khai tất cả tài liệu đầy đủ lên mạng. Khóe miệng của Trương Dịch cong lên nụ cười tà ác. Không chỉ vậy, trong tay tao còn có nhiều thông tin khác nữa. 2 năm trước, ngày 7 tháng 6, mày cưỡng ép Triệu Lệ Hoan, một nữ sinh từ Tây Độc, sau đó đánh chết cô ta. Rồi còn Tết Nguyên đán năm ngoái. Trương Dịch liệt kê từng việc một, từng thành tích vĩ đại của Ngô Nam Bình, khiến hắn ta lạnh cả sống lưng, mồ hôi lạnh tuôn đầy trán. Mày, sao mày biết những chuyện này? Không có gì đặc biệt, tin nhắn trong điện thoại của mày, ghi chép chuyển khoản, tất cả đều nằm trong tay tao. Trương Dịch nhún vai. Với tao, mày như một người trong suốt, nếu tao công khai những thông tin này lên mạng, chắc không cần đến cảnh sát nhúng tay. Hắn cười độc ác, chắc là mày sẽ bị đám đông hành hung đến chết, nghĩ đến cũng thấy thú vị. Lần này, Ngô Nam Bình thực sự cảm thấy sợ hãi.
Bị cảnh sát bắt thì còn có đường thoát, nhưng nếu Trương Dịch tung ra tất cả những gì hắn ta đã làm, hắn ta chắc chắn tiêu đời. Bởi vì vụ việc lần này đã thu hút sự chú ý của dư luận cả nước. Ngay cả nước ngoài cũng có không ít truyền thông đưa tin về sự việc này. Chính quyền tất nhiên sẽ phải can thiệp để dập tắt ảnh hưởng. Mà hắn ta với vai trò là chủ của Morning Sun chắc chắn sẽ trở thành mục tiêu bị tấn công. Những tài liệu mà Trương Dịch nói, nếu chỉ đơn thuần là những cáo buộc nhỏ lẻ, Ngô Nam Bình còn có thể xoay sở. Dù sao nhà họ Ngô ở Giang Nam cũng có mối quan hệ rất rộng rãi. Nhưng nếu tất cả bằng chứng phạm tội đều bị công khai trong lúc tình hình đang căng thẳng thế này, thì hắn ta chắc chắn tiêu đời. Không ai có thể bảo vệ hắn ta trong tình huống nhạy cảm như vậy. Ngô Nam Bình nuốt nước miếng, mồ hôi lạnh chảy đầy trán. Trương Dịch, rốt cuộc mày muốn gì? Chẳng lẽ mày thật sự muốn tao và mày cùng chết? Chỉ vì một người phụ nữ thôi sao? Mọi chuyện không đáng đến mức này đâu. Mày biết mà, chuyện này ảnh hưởng rất lớn, nó cũng không có lợi cho mày. Ngô Nam Bình cố giữ vẻ cứng cỏi, nhưng giọng nói của hắn ta đã dịu đi nhiều, lộ rõ vẻ cầu xin. Trương Dịch nghe hắn ta nói, ánh mắt lóe lên sự chế giễu. Chỉ vì một người phụ nữ thôi sao? Ha ha, mày nghĩ mày đã làm gì với người phụ nữ của tao? Trong mắt tao, một vạn Ngô Nam Bình cũng không sánh nổi một ngón chân của ba bà. Mày dám động vào cô ấy, khiến cô ấy không vui thì tao sẽ khiến mày sống không bằng chết. Mày, và này, đừng có đe dọa tao bằng hậu quả nghiêm trọng gì đó. Mày nghĩ mày là gì trước mặt tao? Ngay cả cha hay ông của mày có đến đây, tao có lẽ còn có chút nể mặt. Nhưng nếu bọn họ dám chọc vào tao, tao cũng sẽ không để họ yên đâu. Mày đánh giá quá thấp một tỷ phú toàn quốc rồi, nghĩ tao chỉ có tiền thôi sao? Trương Dịch, bây giờ không phải là lúc hành động theo cảm tính. Tao hy vọng chúng ta có thể nói chuyện một cách nghiêm túc và giải quyết chuyện này một cách hòa bình. Trương Dịch cười lạnh và đột nhiên mắng, vừa nãy mày còn định đe dọa tao sao? Giờ lại sợ rồi à? Đồ hèn, tao đã cho mày cơ hội mà mày không biết nắm, giờ thì ngồi đợi chết đi. Trương Dịch không chút do dự mắng chửi om sòm rồi thẳng tay cúp điện thoại. Hắn đã cho Ngô Nam Bình cơ hội, vì dù gì nếu không cần thiết, hắn cũng không muốn gây thêm thù chuốc oán. Nhưng chính Ngô Nam Bình lại không biết nắm bắt cơ hội và còn dám uy hiếp hắn. Vì vậy, Trương Dịch không còn lý do gì để khách sáo nữa. Nhà họ Ngô ở Giang Nam muốn đụng vào thì đụng, Trương Dịch không hề e ngại. Với tài sản, mối quan hệ cùng với Nguyệt Thần, hệ thống siêu cấp hỗ trợ của mình, Trương Dịch gần như có thể làm sụp đổ bất kỳ ai, dễ dàng như trở bàn tay. Thông qua mạng lưới, hắn có thể dễ dàng tìm ra điểm yếu của bất kỳ ai. Nhà họ Ngô ở Giang Nam lớn mạnh, cành lá chằng chịt, có không ít người thuộc hàng ngũ cao cấp trong cả giới chính trị và thương trường. Liệu có ai trong số họ hoàn toàn sạch sẽ? Ha ha, đó chắc chắn là điều không thể. Chỉ cần hắn muốn tìm, hắn có thể nắm trong tay bí mật của bất cứ ai. Ngay cả một quan chức cấp cao như Viên Chí Quốc còn có điểm yếu, huống chi là những người khác. Nước quá trong thì không có cá, Trương Dịch hiểu rất rõ điều này. Dù gì bản thân hắn cũng không thiếu những vết đen. Vì thế, hắn không tin trên đời này lại có người hoàn toàn sạch sẽ. Chỉ cần chịu tìm hiểu, hắn có thể nắm giữ tất cả những bí mật của tầng lớp cao cấp nhà họ Ngô. Tôi muốn xem chuyện này sẽ lên men như thế nào. Chắc chắn sẽ rất thú vị đây. Trương Dịch cười khẽ. Ở thành phố Thiên Hải, mọi thứ vẫn bình yên như thường lệ. Trương Dịch tận hưởng cuộc sống thư thái, nhưng Kim Lăng thì lại giống như một nồi dầu sôi, hỗn loạn không thể tưởng. Sự kiện Morning Sun bùng nổ không chỉ ảnh hưởng riêng nhà họ Ngô ở Giang Nam. Phải biết rằng nhóm khách VIP của hộp đêm Morning Sun đều là những nhân vật thuộc tầng lớp thượng lưu của Kim Lăng và thậm chí cả tỉnh Giang Nam. Các đại gia từ mọi giới đều từng nghe danh hộp đêm Morning Sun và đến đó vì những lời đồn thổi. Sau khi được tận hưởng những món hàng tốt tại hộp đêm này, họ không thể từ bỏ cảm giác khoái lạc mà nó mang lại. Bây giờ, sau khi Trương Dịch tung ra một tài liệu hơn 10 GB với đủ loại video, rất nhiều đại gia đã cảm thấy lạnh sống lưng. Bởi vì những nhân vật chính trong đó chính là họ. Nếu không vì Trương Dịch đã đánh mờ khuôn mặt thì cả Kim Lăng giờ đây đã loạn lên rồi. Thậm chí ngay cả trong các văn phòng chính quyền Kim Lăng cũng có thể diễn ra tình cảnh này. Trong giờ làm việc, ông Trương và ông Lý chào nhau. Tưởng tượng thôi cũng thấy buồn cười. Đến lúc đó, toàn bộ tầng lớp thượng lưu ở Kim Lăng sẽ rơi vào tình trạng hỗn loạn, thậm chí có thể khiến phía Thịnh Kinh cũng phải vào cuộc. Và mọi sự chỉ trỏ, mọi ánh mắt nghi ngờ đều hướng về hộp đêm Morning Sun và ông chủ của nó, Ngô Nam Bình. Ngô Nam Bình giờ đây đã nhận ra mức độ nghiêm trọng của vấn đề. Sau khi cuộc đàm phán với Trương Dịch thất bại, hắn ta tức giận đến mức suýt nữa đập nát cửa xe Bentley. Đáng chết, đáng chết, đáng chết, Trương Dịch đáng ghét, mày dám uy hiếp tao. Sau khi giải quyết xong chuyện lần này, tao nhất định sẽ khiến mày phải trả giá đắt. Ngô Nam Bình hét lên đầy tức giận. Hiện tại hắn ta thậm chí không dám mở điện thoại vì biết chắc chắn những người liên quan sẽ tìm đến hắn ta,
mà hắn ta lại không biết làm sao để đối mặt với họ. Việc duy nhất hắn ta có thể làm bây giờ là trở về nhà và tìm ông nội và cha để bàn bạc. Bây giờ chỉ có thể dựa vào sức mạnh của nhà họ Ngô để giải quyết chuyện này, nếu không thì hắn ta cũng không chịu nổi áp lực này. Ngô Nam Bình nhanh chóng trở về khu nhà cổ của nhà họ Ngô ở Giang Nam. Ngôi nhà nằm ở một khu rừng phía bắc thành Kim Lăng, có vị trí đẹp và phong thủy tốt, từng là phủ đệ của một vị vương gia. Sau đó, theo dòng chảy của thời đại, khu đất này rơi vào tay tổ tiên của nhà họ Ngô. Từ đó đến nay, ngôi nhà cổ này đã có hơn 150 năm lịch sử. Nhà họ Ngô với dòng dõi hưng thịnh, đời nối đời, vẫn luôn là một trong những gia tộc lớn của tỉnh Giang Nam. Hơn trăm năm qua, tuy không có người nào trong tộc trở thành quan chức lớn của tỉnh Giang Nam, nhưng nhà họ Ngô có một truyền thống đặc biệt. Đó chính là sinh nhiều con, mở rộng quan hệ thông gia. Tuân thủ theo lời dạy của tổ tiên, mỗi đời trong nhà họ Ngô đều có ít nhất 5, 6 con cháu. Sau đó thông qua quan hệ thông gia với tầng lớp thượng lưu, họ mở rộng thêm quyền lực và tầm ảnh hưởng của gia tộc. Nhờ vậy, từ một gia tộc bình thường, họ dần trở thành thế gia số 1 của tỉnh Giang Nam. Xe của Ngô Nam Bình dừng lại trong sân lớn của khu nhà cổ nhà họ Ngô. Hắn ta bước xuống xe với vẻ mặt lạnh lùng, bước nhanh vào trong. Bên cạnh, một người đàn ông lớn tuổi mặc áo kiểu Tôn Trung Sơn bước tới, "Tam thiếu gia, ngài về rồi. Lão gia tử và đại gia đang tìm ngài khắp nơi." Lão gia tử chính là Ngô Thắng Cốc, trưởng tộc của nhà họ Ngô, còn đại gia chính là Ngô Hoài Nghĩa, cha của Ngô Nam Bình, hiện đang là người phụ trách tại một bộ quan trọng của tỉnh Giang Nam. Ngô Nam Bình nhẹ gật đầu, gương mặt vẫn đầy vẻ âm u. "Tôi biết rồi, tình hình trong nhà sao rồi?" Vị quản gia này là người đã làm việc cho nhà họ Ngô từ khi Ngô Nam Bình còn nhỏ. Nghe câu hỏi của Ngô Nam Bình, ông quản gia khẽ nhíu mày, tình hình không ổn lắm. Lão gia tử đã nổi giận, ngay cả đại gia cũng bị mắng một trận. Ngô Nam Bình tái mặt, cắn chặt răng. "Trương Dịch đáng chết, sau chuyện này, tao nhất định phải khiến mày phải trả giá đắt." Hắn ta bước nhanh theo quản gia tới thư phòng của Ngô Thắng Cốc. Khi vào phòng, hắn ta thấy Ngô Thắng Cốc đang ngồi với vẻ mặt vô cùng nặng nề, bên cạnh còn có cha hắn và hai người chú. Nhìn thấy Ngô Nam Bình bước vào, Ngô Hoài Nghĩa lập tức đứng dậy, chỉ vào mặt hắn ta mà mắng, "Mày đúng là đồ vô dụng. Mặt mũi của nhà họ Ngô đều bị mày làm mất sạch. Chút chuyện nhỏ như vậy mà làm cũng không xong, giờ toàn bộ người trong ngành ở Giang Nam đều tìm đến đây, mày tính sao bây giờ?" Gương mặt Ngô Hoài Nghĩa đầy phẫn nộ, ông nhất định phải thể hiện thái độ của mình như một người cha. Tuy nhiên, ông không trách việc Ngô Nam Bình mở hộp đêm Morning Sun, mà chỉ trách hắn ta không làm tốt việc bảo mật. Dù sao thì sự tồn tại của hộp đêm này cũng mang lại không ít lợi ích cho nhà họ Ngô. Ngồi ở một bên là hai người chú của Ngô Nam Bình, đều là những nhân vật có tiếng tăm trong tỉnh Giang Nam. Chú hai Ngô Hoài Nhân giống như phụ thân hắn, là người phụ trách một bộ quan trọng, quyền lực không nhỏ. Chú ba Ngô Hoài Trung thì kinh doanh, nắm trong tay nhiều sản nghiệp còn lớn hơn cả tập đoàn Thịnh Thế trước khi Trương Dịch tiếp nhận. Ngô Nam Bình cúi đầu bước tới, với vẻ mặt thành khẩn nói, "Thật xin lỗi, ông nội, cha và hai chú. Lần này con đã bị kẻ tiểu nhân hãm hại nên mới xảy ra chuyện này, mọi trách nhiệm đều do con gánh chịu." Hắn ta rất khôn ngoan, vào lúc này chỉ có thể ngoan ngoãn nhận lỗi, không nên cứng đầu. Dù sao hộp đêm Morning Sun cũng là một phần của nhà họ Ngô, các bậc cha chú chắc chắn sẽ không để hắn ta phải chịu toàn bộ trách nhiệm. Khi sự kiện của Ngô Nam Bình và hộp đêm Morning Sun bùng nổ, các lãnh đạo của nhà họ Ngô đều vô cùng lo lắng. Từ khi hộp đêm mở cửa vào ngày đầu tiên, thực tế là các lãnh đạo của nhà họ Ngô đã ngầm cho phép nó tồn tại để lôi kéo thế lực cho gia tộc. Có lẽ họ đã từng dự đoán trước rằng sẽ có ngày mọi thứ bị lộ ra. Tuy nhiên, trong mắt họ, những vấn đề nhỏ đều có thể dễ dàng bị dập tắt. Nhưng lần này, sự việc bùng phát quá đột ngột và vấn đề cũng quá nghiêm trọng, khiến ngay cả họ cũng cảm thấy khó lòng đối phó. Sắc mặt chú hai của nhà họ Ngô, Ngô Hoài Nhân, vô cùng nghiêm trọng, hạ giọng nói, "Điều duy nhất may mắn hiện tại là danh tính của những VIP đó chưa bị tiết lộ. Nếu không, đối với giới lãnh đạo Giang Nam, đây chắc chắn sẽ là một tai họa lớn. Tình hình đã lan rộng qua Internet, cả xã hội đều biết rồi, không thể giấu được nữa." Chú ba Ngô Hoài Trung thở dài, bưng chén trà lên nhấp một ngụm, chậm rãi nói, "Internet đúng là con dao hai lưỡi. Để cho đám người thấp kém đó có cơ hội lắm mồm. Nếu không thì loại chuyện nhỏ nhặt này có gì đáng để lo lắng đâu." Theo ông, sự tồn tại của hộp đêm Morning Sun căn bản chỉ là một vấn đề nhỏ. Trên thế giới này, nơi nào mà không có sự hỗn loạn. Hộp đêm, quán bar, kỹ thuật viên, những nơi như vậy vốn không phải dành cho người tử tế, việc xảy ra chút chuyện lộn xộn chẳng phải là điều bình thường sao? Còn những lợn thịt và cá vàng kia, chính họ tìm thú vui và tự làm ra nông nỗi, bị người khác chơi đùa cũng là xứng đáng mà thôi. Ngô Hoài Nhân cau mày, nhìn thoáng qua Ngô Nam Bình, nói thẳng, chuyện này nhất định phải nhanh chóng dập tắt. Câu lạc bộ là do mày mở,
những tài liệu đó bị tiết lộ ra như thế nào, mày đã điều tra xong chưa? Đây là vấn đề mà họ quan tâm nhất. Mặc dù những tài liệu đã bị tiết lộ và gây ra phản ứng xã hội cực kỳ lớn, nhưng đó chưa phải là chứng cứ trực tiếp. Vì trên tất cả các tài liệu đều đã được làm mờ, chỉ có thể suy ra thông qua nội dung, nhưng không thể buộc tội trực tiếp Ngô Nam Bình hay hộp đêm Morning Sun. Đến lúc đó, tối đa cũng chỉ là gọi Ngô Nam Bình cùng những người liên quan đến hộp đêm để thẩm vấn. Chỉ cần nhà họ Ngô vận hành mọi thứ một cách kín kẽ, cũng sẽ không xảy ra vấn đề gì quá lớn. Ngô Nam Bình cúi đầu, trong lòng cảm thấy khổ sở. Hắn ta biết, tình hình hiện tại chưa hoàn toàn bùng nổ là vì Trương Dịch chưa công bố tất cả tài liệu ra ngoài. Nếu không, những video không che và các đoạn trò chuyện chắc chắn sẽ gây nên cơn bão lớn. Chưa kể, Trương Dịch còn nắm giữ trong tay rất nhiều chứng cứ phạm tội của hắn ta, và đó mới chính là điều khiến hắn ta hoảng sợ nhất. Những tài liệu đó không phải do người của con tiết lộ. Ngô Nam Bình cắn răng, lúc này hắn ta không dám nói dối, vì nếu gia tộc không thể giúp hắn ta giải quyết vấn đề, hắn ta chỉ có một con đường chết. Đó là một kẻ thù của con làm, hắn đã dùng thủ đoạn nào đó để đánh cắp các tài liệu từ con. Ngô Hoài Nghĩa cau mày, nghiêm giọng hỏi, ai đã làm chuyện này? Tổng giám đốc của tập đoàn Thịnh Thế, Trương Dịch. Ngô Nam Bình thành thật nói ra. Nghe đến tên này, Ngô Thắng Cốc và 3 người con của ông đều tỏ vẻ kinh ngạc. Trong thời gian gần đây, tên tuổi của Trương Dịch nổi lên như cồn, tại Giang Nam danh tiếng càng ngày càng lớn. Nhưng họ không hiểu vì sao lại có chuyện ân oán với Ngô Nam Bình. Chuyện này rốt cuộc là như thế nào? Mày hãy thành thật kể lại. Ngô Hoài Nghĩa đứng lên, chỉ tay vào Ngô Nam Bình quát lớn. Lúc này, là cha của Ngô Nam Bình, Ngô Hoài Nghĩa phải thể hiện thái độ quyết liệt. Ông càng mắng con trai dữ dội, Ngô Thắng Cốc cùng 2 người em của ông càng cảm thấy dễ chịu hơn. Ngô Nam Bình không dám giấu giếm, vội vàng kể lại toàn bộ quá trình sự việc. Tuy nhiên, hắn ta đã che giấu một phần sự thật, không nói về việc mình muốn cướp ba ba, người yêu của Trương Dịch. Ngược lại, hắn kể rằng hắn và ba ba yêu nhau tự do, hắn muốn theo đuổi ba ba vì cha cô là Viên Chí Quốc, nhằm tạo thêm sức mạnh cho nhà họ Ngô. Kết quả là Trương Dịch nhảy vào phá đám và cố ý sỉ nhục hắn ta cùng mẹ hắn. Tóm lại, Ngô Nam Bình tự vẽ mình thành kẻ vô tội, còn Trương Dịch thì thành một kẻ ngang ngược. Nghe xong câu chuyện của Ngô Nam Bình, ánh mắt của Ngô Hoài Trung và Ngô Hoài Nhân lóe lên, rõ ràng họ không hoàn toàn tin tưởng lời hắn ta nói. Bọn họ biết rất rõ đứa cháu này là loại người thế nào. Sau khi nghe xong, sắc mặt của Ngô Hoài Nhân dịu đi một chút, quay sang ông lão Ngô Thắng Cốc nói, cha, Tiểu Nam cũng chỉ vì gia tộc mà cố gắng thôi. Nếu có thể cưới được con gái của Viên Chí Quốc, đó cũng là điều tốt cho nhà họ Ngô chúng ta. Đáng giận cái tên Trương Dịch kia, biết rõ Tiểu Nam là người của nhà họ Ngô mà còn dám giành lấy cô gái, thật là quá đáng. Ngô Hoài Nhân đập bàn, biểu thị sự phẫn nộ. Trong khi đó, Ngô Thắng Cốc vẫn ngồi ngay ngắn trên ghế, đôi mắt khép hờ, biểu cảm lạnh lùng, khó mà đoán được ông đang nghĩ gì. Ngô Nam Bình cũng lén nhìn ông nội của mình. Hắn ta biết rằng kết cục của chuyện này phụ thuộc vào quyết định của ông. Ngô Thắng Cốc nhìn cháu trai, hỏi, chuyện này, mày đã gặp Trương Dịch nói chuyện chưa? Đã bàn bạc chưa? Ngô Nam Bình khẽ rùng mình. Những lời nhục mạ của Trương Dịch vẫn hiện lên rõ mồn một trong đầu hắn ta. Trong cuộc điện thoại hôm trước, hắn ta đã bị Trương Dịch mắng thậm tệ như một con chó. Đối với Ngô Nam Bình, người luôn trả thù mọi kẻ xúc phạm mình, chuyện này không thể để yên như vậy. Hắn ta liền trả lời, con đã tìm hắn và đã cố gắng nói chuyện một cách đàng hoàng. Nhưng hắn không chỉ mắng con mà còn không coi nhà họ Ngô chúng ta ra gì. Hắn còn nói rằng ngay cả ông nội Ngô Thắng Cốc, hắn cũng chẳng để vào mắt. Hỗn xược, thật là quá ngạo mạn. Ngô Hoài Nhân và những người khác giận dữ lên tiếng. Ngô Nam Bình vội nói, đó là lời của hắn. Tên Trương Dịch đó biết rõ con là người của nhà họ Ngô, nhưng hắn không thèm để ý đến điều đó. Hắn không coi nhà họ Ngô chúng ta ra gì. Ông nội, sự việc của hộp đêm, ông cũng biết rõ, ban đầu cũng là ông ngầm cho phép con làm. Giờ hắn làm thành ra thế này, chẳng phải là muốn đưa nhà họ Ngô chúng ta lên giàn lửa sao? Hóa ra, hộp đêm Morning Sun thực sự không phải của riêng Ngô Nam Bình, mà thuộc về toàn bộ nhà họ Ngô. Hắn ta sử dụng đủ mọi thủ đoạn để lôi kéo các mối quan hệ, tất cả đều là vì lợi ích của nhà họ Ngô. Nếu sự việc bị phơi bày ra, Ngô Nam Bình là người chịu trách nhiệm đầu tiên, nhưng toàn bộ nhà họ Ngô cũng sẽ phải đối diện với hậu quả. Những mối liên hệ với các nhân vật lớn cũng sẽ trở thành gánh nặng đổ lên nhà họ Ngô. Ngô Thắng Cốc vẫn bình thản ngồi trên ghế, gương mặt không biểu lộ cảm xúc, không ai đoán được trong lòng ông đang nghĩ gì. Nghe cháu trai nói xong, ông trầm ngâm suy nghĩ một lúc, rồi nhàn nhạt hỏi, những lời này là mày nói, hay là chính Trương Dịch nói? Ngô Nam Bình vội vã trả lời, tất nhiên là hắn nói. Thằng nhãi đó chỉ vì gần đây kiếm được chút tiền mà không biết mình là ai. Ngô Thắng Cốc nghe lời của cháu trai, cười mà như không cười.
Nếu hắn ngu ngốc như vậy thì không thể nào chỉ trong vòng 2 năm từ một kẻ tầm thường ở thành phố Thiên Hải lại có thể trở thành tỷ phú với tài sản hàng ngàn tỷ, đứng hàng đầu cả nước. Ngô Nam Bình cố tình châm ngòi, muốn kích động mâu thuẫn giữa Trương Dịch và nhà họ Ngô, mục đích chính là để ông nội Ngô Thắng Cốc đứng ra bảo vệ hắn ta. Trong suy nghĩ của hắn, với mối quan hệ trải rộng khắp Giang Nam của nhà họ Ngô thì việc dẹp bỏ một thương nhân như Trương Dịch là chuyện dễ như trở bàn tay. Nhưng Ngô Thắng Cốc đã sống qua nhiều năm tháng và có đủ trí tuệ để giữ vững vị trí trưởng tộc của mình, tự nhiên là không dễ bị kích động. Cái gì mà tỷ phú đứng đầu cả nước, chỉ là nhờ vận may thôi. Hơn nữa, quy mô tài sản đó lớn cỡ nào, chẳng lẽ con không biết? Ngô Nam Bình tỏ vẻ khinh thường. Nếu nói về tổng giá trị tài sản, nhà họ Ngô chắc chắn vẫn vượt xa Trương Dịch nhiều lần. Trên thế giới này, những người giàu có công khai thì rất nhiều, nhưng những người giàu ngầm còn nhiều hơn. Tuy nhiên, nếu nói riêng về tài sản cá nhân thì Trương Dịch đích thực là một kẻ cự phú. Ngô Thắng Cốc nhắm mắt lại, không nói thêm gì, mà quay sang nhìn những người con của mình. Chuyện này, các con thử nói xem nên xử lý thế nào. Ngô Thắng Cốc đã hơn 80 tuổi, ông hy vọng có thể để cho các con của mình xử lý vấn đề, từ đó rèn luyện khả năng và chuẩn bị cho người kế thừa. Đây cũng là cơ hội để ông đánh giá xem ai trong số họ xứng đáng trở thành người kế thừa. Ba người con phía dưới ánh mắt đăm chiêu, hiển nhiên mỗi người đều có suy nghĩ riêng. Lão đại, bắt đầu từ ngươi đi. Ngô Thắng Cốc nhìn con cả Ngô Hoài Nghĩa và nói. Ngô Hoài Nghĩa nhẹ gật đầu, sau khi suy nghĩ một lúc mới cẩn trọng lên tiếng, chuyện này dư luận đang rất sôi nổi. Tuy nhiên, dư luận đến nhanh thì đi cũng nhanh. Chúng ta có thể liên hệ với cấp trên để dẹp yên chuyện này cũng không phải là quá khó. Sau đó thực hiện một số biện pháp để Tiểu Nam phối hợp với nhân viên điều tra. Đợi cho chuyện này lắng xuống sẽ không còn ảnh hưởng lớn nữa. Thời gian qua đi, mọi thứ sẽ ổn. Dù bên ngoài có vẻ rối ren nhưng các lãnh đạo của nhà họ Ngô vẫn không coi đây là một vấn đề quá nghiêm trọng. Việc xóa bỏ ảnh hưởng này thực ra rất đơn giản. Thật ra, nếu Trương Dịch muốn làm lớn chuyện này, hắn cũng không dám. Bằng không, cả giới chính trị và thương mại của Giang Nam sẽ trở thành kẻ thù của hắn. Ngô Hoài Nghĩa tự tin nói. Chỉ là một sự cố liên quan đến hộp đêm, có thể lớn hay nhỏ. Với thế lực của nhà họ Ngô, hoàn toàn có thể biến chuyện lớn thành chuyện nhỏ và chuyện nhỏ thì coi như không có gì. Đây chính là sự tự tin của Ngô Hoài Nghĩa. Ông cố ý nói giảm nhẹ sự việc để bảo vệ con trai mình. Nghe xong những lời của Ngô Hoài Nghĩa, Ngô Hoài Nhân, con thứ hai liền cười lạnh. Anh cả, anh nghĩ quá đơn giản rồi, đè xuống được chuyện này thì dễ, nhưng ảnh hưởng mà nó đã gây ra thì chúng ta xử lý thế nào? Hiện tại, không ít người đã tìm đến tôi, yêu cầu nhà họ Ngô đưa ra một lời giải thích. Nếu có người gặp vấn đề, nhà họ Ngô không chịu nổi đâu. Ánh mắt ông lóe lên, nhìn chằm chằm vào Ngô Nam Bình. Theo tôi thấy, chuyện này là do Tiểu Nam gây ra. Nó và Trương Dịch có mâu thuẫn cá nhân và đẩy sự việc này đi quá xa. Tốt hơn hết là để nó xin lỗi Trương Dịch. Dù gì, Trương Dịch cũng là tỷ phú quốc gia, lại có mối quan hệ rộng sau vụ Thương Long Huyết vừa rồi, không cần thiết làm mọi chuyện trở nên quá căng thẳng. Ngô Hoài Nhân không muốn liên quan đến sự việc, nếu có thể để anh cả giải quyết thì hắn ta tự nhiên sẵn sàng. Hơn nữa, hắn ta biết rằng để giải quyết chuyện này sẽ cần một cái giá đắt. Với hắn ta, tổn thất dành cho gia đình lớn là một điều tốt. Ngô Hoài Nghĩa lập tức không vui. Chú nói gì vậy, chú hai? Tiểu Nam đã nói rồi, nó đã liên lạc với Trương Dịch nhưng Trương Dịch hoàn toàn không để ý đến nó. Theo tôi thấy, phải dùng áp lực từ gia tộc để khiến hắn nhượng bộ. Ha ha, anh cả đừng kích động, nói thẳng ra, chuyện này chỉ vì con gái của Viên Chí Quốc mà thôi. Không đến mức phải đối đầu một sống một còn. Vô lý, lần trước khi chị dâu đến thành phố Thiên Hải, Trương Dịch đã đối xử với bà ấy thế nào chú không biết sao. Nếu cứ để chuyện này kết thúc như vậy, nhà họ Ngô còn mặt mũi gì. Lần này nhất định phải khiến hắn đưa ra một thái độ rõ ràng, ít nhất phải có sự bồi thường thích đáng. Nếu không, sau này còn ai tôn trọng nhà họ Ngô nữa. Ngô Hoài Nghĩa nói đầy kích động. Trong lúc hai người tranh luận, ánh mắt họ đều dõi về phía lão gia tử. Họ biết rằng cuối cùng, người quyết định sẽ là ông. Khi lão đại và lão nhị tranh cãi, lão tam Ngô Hoài Trung chỉ ngồi đó im lặng uống trà, trông như không mấy quan tâm đến sự việc. Tọa sơn quan hổ đấu luôn là điều hắn ta thích làm. Sau khi chuyển sang kinh doanh, việc thừa kế vị trí trưởng tộc của nhà họ Ngô gần như không còn thuộc về hắn ta, nên hắn ta chẳng muốn tranh giành với lão đại và lão nhị. Ngô Thắng Cốc nhìn hắn ta, thản nhiên nói, lão tam, con nghĩ sao? Ngô Hoài Trung nghe cha hỏi, lúc này mới đặt chén trà xuống. Hắn ta mỉm cười, nói, lão đại và lão nhị nói đều có lý cả. Trương Dịch nắm giữ trong tay nhiều thứ nguy hiểm, thực sự rất phiền phức. Nếu giải quyết hắn, có thể gây ra vấn đề, còn không giải quyết, thì nhà họ Ngô sẽ mất mặt. Tuy nhiên, trước hết, tôi có một nghi vấn muốn hỏi cháu trai.
Ngô Hoài Trung nhìn về phía Ngô Nam Bình đang đứng giữa phòng với vẻ ngoài đầy điềm đạm. Ngô Nam Bình nhìn chú ba của mình, trong ánh mắt có chút cẩn trọng. Chú ba, chú muốn hỏi điều gì ạ? Ngô Hoài Trung cười ha hả, lời của đại ca có một điểm tôi rất đồng ý, đó là Trương Dịch chắc chắn không dám tiết lộ tất cả thông tin về các VIP. Cho nên, ngay từ đầu, hắn chỉ nhắm vào cháu thôi. Nhưng việc tung ra những thông tin này, mặc dù khiến cháu gặp rắc rối, nhưng muốn làm tổn hại cháu quá lớn thì không thể. Hắn ta nhướng mày, cháu nói đã liên lạc với hắn, vậy trong tay hắn hiện tại còn có thứ gì chưa tung ra không? Đây là điều tôi muốn biết nhất. Sự kiện hộp đêm Morning Sun gây xôn xao dư luận, nhưng thế lực của nhà họ Ngô không phải trò đùa. Với những gì đã tung ra trên mạng, Ngô Nam Bình có thể mất hết danh tiếng, nhưng không thể triệt hạ hắn ta hoàn toàn. Cho nên, Lão Tam tin rằng Ngô Nam Bình chắc chắn còn giấu một bí mật nào đó. Một thương nhân thông minh như Trương Dịch sẽ không bao giờ tung hết lá bài chỉ trong một lần. Ánh mắt Ngô Nam Bình lóe lên một tia sắc bén. Chú ba quả không hổ danh là một doanh nhân, nhận định của hắn ta về Trương Dịch rất chính xác. Điều mà Ngô Nam Bình thực sự e ngại chính là những bằng chứng còn lại mà Trương Dịch đang nắm giữ. Thật ra, đúng là hắn còn giữ một số thứ khác, nhưng đều liên quan đến công việc của hộp đêm. Chú ba, cháu làm vậy cũng là vì nhà họ Ngô mà thôi. Ngô Nam Bình nói với giọng trầm thấp. Lão nhị Ngô Hoài Nhân khoanh tay, tỏ vẻ như mọi chuyện không liên quan đến mình. Theo tôi thấy, vụ việc này thực sự không có gì nghiêm trọng. Chỉ là hai người trẻ tuổi tranh giành một cô gái thôi mà, tốt nhất vẫn là để chúng tự giải quyết. Chỉ cần tên Trương Dịch kia chịu nhượng bộ, chuyện này rất dễ giải quyết. Ngô Hoài Nghĩa lại nói, nhưng vấn đề hiện tại đã ảnh hưởng quá lớn, thậm chí tin tức từ Bắc Kinh cũng đã truyền đến, không đơn giản như lời của chú đâu. Ngô Hoài Nghĩa cũng căm hận Trương Dịch. Dù sao ông ta biết rất rõ sự kiện khiến Từ phu nhân sợ hãi ở thành phố Thiên Hải. Hiện tại, Từ phu nhân vẫn phải uống thuốc mỗi ngày. Mấy người thảo luận sôi nổi, nhưng cuối cùng quyết định thế nào vẫn phải phụ thuộc vào ông lão Ngô Thắng Cốc. Ngô Nam Bình nhìn ông nội của mình đang ngồi trên ghế bành, vẻ mặt ấm ức nói, ông nội, con đã cẩn thận điều hành hộp đêm trong những năm qua, cũng đã giúp nhà họ Ngô lôi kéo được không ít mối quan hệ, xin ông hãy giúp con. Ông lão luôn quý trọng cháu trưởng. Ngô Thắng Cốc năm nay đã hơn 80 tuổi, và ông cực kỳ yêu thương cháu trai trưởng Ngô Nam Bình. Những đứa cháu khác của ông đều đã xuất ngoại hoặc làm việc trong chính phủ. Chỉ có Ngô Nam Bình, tuy nhìn không có vẻ nghiêm túc, nhưng lại dành nhiều thời gian để bầu bạn với ông nhất. Cho nên Ngô Thắng Cốc đặc biệt thích hắn ta. Toàn bộ câu chuyện đã được làm rõ. Ngô Thắng Cốc cũng có quyết định cho mình. Tốt, tôi đã hiểu sơ bộ mọi chuyện, chẳng phải chỉ là mấy đứa trẻ chơi đùa với nhau thôi sao? Tiểu Nam cũng vì lợi ích của gia tộc mà thôi. Con gái của Viên Chí Quốc không biết điều thì thôi, nhưng 2 năm nay, Viên Chí Quốc ở thành phố Thiên Hải làm khá tốt, sau này không chừng sẽ trở thành một nhân vật quan trọng của tỉnh Giang Nam. Sự việc lần này đừng đụng chạm đến hắn. Tuy nhiên, cái tên Trương Dịch đó lần này làm có phần quá đáng. Động tới cái gì không động, lại đụng tới việc này. Những người trẻ như hắn thường không biết chừng mực. Phải dạy cho hắn một bài học, cho hắn biết trời cao đất rộng. Nếu không, nhà họ Ngô chúng ta còn mặt mũi gì nữa. Trương Dịch ra tay không hề nể tình chút nào. Đầu tiên là đánh thẳng vào nhà họ Ngô, thứ hai là khiến các ông lớn ở tầng lớp cao cấp của Giang Nam toát mồ hôi lạnh. Nếu toàn bộ dữ liệu của hộp đêm Morning Sun bị công khai chắc chắn sẽ gây chấn động lớn, có thể kinh động đến Bắc Kinh. Đến lúc đó, không biết bao nhiêu người sẽ bị lôi xuống. Tuy nhiên, Trương Dịch cũng hiểu rõ tình hình nghiêm trọng, vì thế ngoài Ngô Nam Bình, tất cả những người khác đều đã được làm mờ danh tính. Mục đích của hắn là dung cây dọa khỉ. Cho mọi người biết, mục tiêu của hắn chỉ là Ngô Nam Bình. Những người khác có điểm yếu trong tay hắn tự nhiên sẽ không dám ra mặt can thiệp. Ngô Hoài Nghĩa nghe vậy thở phào nhẹ nhõm. Cha đã nói vậy, sự việc này coi như được quyết định. Lão nhị và lão tam cũng im lặng không lên tiếng. Ngô Thắng Cốc nói, lão đại, lão nhị, hai người quay về tìm cách dạy cho hắn một bài học. Thứ nhất, xử lý sạch những thông tin hỗn loạn trên mạng, không được để lại dấu vết. Thứ hai, tổn thất mà nhà họ Ngô phải chịu, hắn phải bồi thường. Dù sao hắn cũng có tiền, cứ để hắn bỏ ra 50 tỷ. Chuyện này coi như dừng ở đây, chúng ta bỏ qua. Ngô Nam Bình nghe vậy, có phần không hài lòng nói, ông nội, ông thật là quá nhân từ. Hắn dám khiêu khích nhà họ Ngô chúng ta, theo con thấy nên khiến cho hắn không thể làm ăn tiếp được. Phá tan sự nghiệp của hắn, phải đánh cho hắn đau mới được. Tập đoàn thịnh thế tại Giang Nam. Muốn gây khó dễ cho Trương Dịch thật sự rất đơn giản. Dù sao với một tập đoàn phát triển nhanh như vậy, chắc chắn nội bộ có không ít vấn đề. Nếu muốn làm khó họ, không phải là điều gì quá khó. Đây cũng là lý do tại sao Ngô Nam Bình chưa bao giờ xem Trương Dịch ra gì. Không cần làm quá, ta lớn tuổi rồi, không thích chuyện gì cũng làm đến mức đẫm máu, chưa cho hắn một con đường sống đi. Ngô Thắng Cốc thản nhiên nói, tỏ vẻ như đang ban phát ân huệ.
Cha thật đúng là có tấm lòng Bồ Tát. Đúng vậy, tên họ Trương đó đúng là may mắn, nếu không, hắn đã phải trả giá đắt rồi. Các lãnh đạo của nhà họ Ngô đã thảo luận và quyết định cách đối phó với Trương Dịch. Theo quan điểm của họ, một thương nhân như Trương Dịch không đáng để họ phải lo lắng. Như Trương Dịch dự đoán, sau khi vụ việc của hộp đêm Morning Sun bùng nổ, cả nước đều xôn xao. Chuyện của Ba thậm chí đã bị những người từng thề sẽ buộc cô rời khỏi giới giải trí lãng quên, khi mà mọi người cùng nhau đào bới các góc khuất của hộp đêm Morning Sun. Thêm vào đó, trong những video mà Trương Dịch lan truyền, Ngô Nam Bình không được làm mờ danh tính, vì thế mọi người rất nhanh đã nhắm vào hắn ta. Trên mạng tự nhiên có không ít người tẩy ba. Rất nhanh, tất cả thông tin cá nhân của Ngô Nam Bình đều bị bới móc lên. Nếu hắn ta chỉ là một người bình thường, sự kiện này có lẽ sẽ không có ảnh hưởng lớn đến vậy. Nhưng khi mọi người phát hiện ra hắn ta xuất thân từ một gia tộc quyền thế khổng lồ ở Kim Lăng, nhà họ Ngô, lập tức cuộc thảo luận bùng nổ mạnh mẽ hơn bao giờ hết. Các bạn biết Ngô Nam Bình là ai không? Cha hắn là Ngô Hoài Nghĩa, người đứng đầu một bộ tại tỉnh Giang Nam. Chú của hắn, Ngô Hoài Nhân, cũng là một người đứng đầu bộ cấp. Còn chú ba Ngô Hoài Trung là chủ tịch của tập đoàn Hâm Liên Đựng. Không lạ gì khi hắn ta dám làm những việc như vậy, vì sau lưng có một thế lực khổng lồ. Ha ha, đã biết từ lâu rằng những kẻ dám làm như vậy chắc chắn có bối cảnh. Chẳng lẽ người bình thường như chúng ta chỉ có thể đứng nhìn chúng làm ác sao? Không, chúng ta phải lên tiếng trên mạng, không thể để cho những kẻ như vậy muốn làm gì thì làm. Nếu không, khi tai họa rơi xuống đầu chúng ta, ai sẽ đứng ra bảo vệ công lý? Những kẻ như thế nên bị tử hình, chết cả 100 lần cũng không đủ. Sự phẫn nộ của dân mạng đã tạo ra sức ảnh hưởng vô cùng lớn. Do tính chất đặc biệt của vụ việc này, chính quyền tỉnh Giang Nam lập tức thành lập một tổ điều tra để xử lý sự việc. Vào thời điểm này, vụ việc này nhất định phải có một lời giải thích hợp lý với công chúng. Nếu không, sẽ dẫn đến sự bất ổn trong xã hội. Trương Dịch bình thản nhìn dòng dư luận lên men, ngồi xem cơn bão nổi lên. Trong tay hắn vẫn nắm giữ những tài liệu quan trọng liên quan đến Ngô Nam Bình. Đợi đến thời điểm thích hợp, hắn sẽ công khai, khiến kẻ này hoàn toàn sụp đổ. Tuy nhiên, hắn không vội vàng hành động. Mặc dù giữa hắn và Ngô Nam Bình đã đến mức không thể hòa giải, nhưng hắn vẫn đang chờ xem thái độ của nhà họ Ngô. Ngô Nam Bình chỉ là một con nhà giàu tầm thường, Trương Dịch có thể dễ dàng xử lý hắn ta. Nhưng nhà họ Ngô là một gia tộc lớn mạnh, thực sự cần phải cho họ một chút thể diện. Tuy Trương Dịch không e sợ, nhưng cũng không cần thiết phải đẩy mọi chuyện đến mức không thể cứu vãn. Vì vậy, thái độ của Ngô gia sẽ quyết định hành động tiếp theo của Trương Dịch. Là một doanh nhân ưu tú, trong tay hắn luôn nắm chắc một lá bài chủ. Mặc dù hiện tại trên mạng xã hội đang xôn xao, nhưng Trương Dịch hiểu rằng chỉ với những tài liệu đang có hiện tại thì việc đưa Ngô Nam Bình vào tù vẫn là điều rất khó khăn. Những bằng chứng đã công bố có vẻ rất thuyết phục, nhưng chúng chưa đủ mạnh để luận tội. Những bằng chứng mang tính quyết định vẫn đang nằm trong tay Trương Dịch. Với thế lực của nhà họ Ngô, muốn tạm thời dẹp yên chuyện này thực sự là điều dễ dàng. Giống như trước đó Trương Dịch đã từng dẹp yên những rắc rối liên quan đến Ba. Vì vậy, mấu chốt của vấn đề vẫn là những bằng chứng còn lại trong tay Trương Dịch, quyền chủ động luôn ở trong tay hắn. Trương Dịch đang chờ thái độ của nhà họ Ngô. Trang viên Hemingway. Trương Dịch đã lâu mới quay lại trang viên của mình. Sau một thời gian dài xa nhà, hắn muốn trở về thăm lại những cô hầu gái. Một trang viên rộng lớn như vậy, chi phí mỗi ngày thực sự rất tốn kém, lên đến hàng triệu đồng, thậm chí hàng năm tiêu tốn đến 5-6 tỷ. Chỉ riêng việc nuôi dưỡng đội ngũ hầu gái đã chiếm một nửa số tiền này. Nhưng với Trương Dịch hiện tại, chi phí như vậy chỉ là chuyện nhỏ. Chỉ riêng lợi nhuận mỗi ngày từ tập đoàn Thịnh Thế và công ty dịch hàng sinh vật Khoa Kỹ đã đạt đến vài trăm triệu. Với hắn bây giờ, tiền bạc không còn là vấn đề. Lúc này, hắn đang ngồi trong căn phòng rộng hơn 200 mét vuông, nằm trên ghế sofa hiệu Him, một tay hưởng thụ sự xoa bóp của cô hầu gái, một tay theo dõi tin tức trên TV. Sự kiện hộp đêm Morning Sun đã diễn ra được một tuần, Ngô Nam Bình cũng đã bị tổ điều tra mời lên uống trà. Dân chúng đã bàn tán nhiều về vụ việc và sự quan tâm dần dần lắng xuống. Họ dường như tin rằng việc Ngô Nam Bình bị điều tra có thể sẽ mang lại kết quả thỏa đáng. Nhưng Trương Dịch biết rõ, đó chỉ là do thế lực của nhà họ Ngô đứng sau để ảnh hưởng và kiểm soát mọi thứ. Trương Dịch có tiền và có thể mua chuộc truyền thông để kiểm soát dư luận, và nhà họ Ngô cũng có thể làm tương tự. Chỉ có điều, lần này cái giá để che đậy mọi chuyện lại lớn hơn và khó khăn hơn nhiều. Internet có trí nhớ, nhưng điều đó còn tùy thuộc vào việc sự kiện có để lại dấu ấn sâu đậm trong lòng công chúng hay không. Sự kiện liên quan đến mẹ con Ba chỉ là một câu chuyện để bàn tán sau bữa ăn. Nhưng chuyện của hộp đêm Morning Sun có thể sẽ được nhắc lại nhiều năm sau bởi tính đặc thù và độ nhạy cảm của nó. Trên TV, Ngô Nam Bình xuất hiện với gương mặt tiều tụy, mặc một bộ vest đen, cúi đầu xin lỗi trước ống kính. Xin lỗi tất cả mọi người, là cổ đông của hộp đêm Morning Sun,
Tôi vô cùng xin lỗi vì không làm tròn trách nhiệm của mình trong việc quản lý. Dù tôi chỉ là nhà đầu tư, không tham gia trực tiếp vào việc quản lý hộp đêm, nhưng tôi vẫn phải chịu trách nhiệm chính cho những vấn đề về việc chọn người quản lý. Hiện tại, người quản lý hộp đêm đã bị sa thải và chúng tôi đang tiến hành cải tổ toàn diện. Chúng tôi cam kết sẽ biến Morning Sun trở thành hộp đêm hợp pháp lớn nhất cả nước. Ngô Nam Bình bày tỏ sự hối lỗi một cách thành tâm trước ống kính. Sau khi Ngô Nam Bình nói xong, người dẫn chương trình nữ tiếp tục tường thuật. Theo như lời Ngô Nam Bình, hộp đêm Morning Sun đúng là có sự đầu tư của anh ấy. Tuy nhiên, trong bộ máy quản lý của hộp đêm, anh không có bất kỳ chức danh chính thức nào. Người điều hành hộp đêm là một người tên Lý Minh. Hiện chúng tôi đã tiến hành điều tra Lý Minh và ông ta đã thừa nhận các hành vi quản lý không đúng quy định trước đó. Ông ta thừa nhận rằng hộp đêm có tồn tại một số vấn đề về quản lý, nhưng hoàn toàn phủ nhận việc lạm dụng khách hàng. Sau khi đoạn video này được truyền tải lên mạng, ngay lập tức gây nên làn sóng phẫn nộ. Dân chúng vẫn luôn đợi một kết quả công bằng, hy vọng kẻ đứng đầu sẽ bị trừng phạt đích đáng. Với Ngô Nam Bình, ông chủ thực sự đứng sau hộp đêm Morning Sun, họ cho rằng hắn ta đáng bị xử bắn trăm lần. Dù sao, từ các video và tài liệu đã được công bố, số người bị hại kể từ khi hộp đêm thành lập đã lên đến hàng nghìn người. Thế nhưng, không ngờ cuối cùng lại chỉ là một lời từ chối trách nhiệm mơ hồ như vậy. Thật vô lý, chính mình mở hộp đêm mà giờ lại bảo không biết gì, hắn ta nghĩ chúng ta là lũ ngốc sao? Rõ ràng là do hắn ta chỉ đạo, giờ thấy không ổn lại tìm một con dê thế tội để trốn tránh. Ha ha, nếu mọi chuyện cứ thế này mà kết thúc, thì còn công lý nào trên đời? Ai, biết làm sao được, nhà người ta có quyền, có thế, dù chuyện lớn cỡ nào cũng có thể dẹp đi. Tôi không tin trên đời này lại không có công lý. Loại người như hắn ta sao có thể nhởn nhơ ngoài vòng pháp luật? Dân mạng vô cùng phẫn nộ và cũng cảm thấy lo sợ. Nếu Ngô Nam Bình có thể thoát trách nhiệm như vậy, chẳng phải điều này chứng tỏ hắn ta và những người phía sau hắn ta đã có thể kiểm soát mọi thứ sao? Trương Dịch nhìn hình ảnh trên TV, không khỏi nở một nụ cười khinh thường. Thật sự tính toán quá kỹ rồi, hóa ra ngay từ khi khai trương hộp đêm đã tự loại mình ra ngoài. Giờ thì tìm một con dê thế tội để đổ vấy, giỏi lắm. Ngô Nam Bình đúng là ông chủ của hộp đêm, nhưng hắn ta không giữ chức vụ nào tại đó, nên cùng lắm chỉ có thể nói là người giám sát yếu kém. Trách nhiệm chính đã được đổ lên đầu người quản lý hộp đêm. Trương Dịch đã thấy nhiều chiêu trò như vậy, rất nhiều ông chủ công ty bao bì cũng quen sử dụng cách này. Đợt tẩy trắng này không thể nào khiến công chúng hài lòng, người sáng suốt nhìn vào đều biết sự thật đằng sau. Nhưng điều Ngô Nam Bình cần không phải là làm vừa lòng công chúng, mà là tìm một lý do hợp lý để tẩy trắng bản thân mình. Các người tin hay không không quan trọng, miễn là tôi có thể đối phó với cuộc điều tra của phía trên là được. Nhưng tôi cũng khá thắc mắc, sao đến giờ hắn ta vẫn chưa liên hệ lại với tôi, thật sự không sợ tôi tung hết những tài liệu trong tay sao? Trương Dịch mỉm cười, nhìn chăm chú vào thư viện. Thực tế, Trương Dịch chưa tung hết tài liệu ra. Không phải vì hắn sợ, mà vì hắn biết dừng lại đúng lúc. Lần này, những tài liệu đã được tung ra mạng đã gây nên làn sóng phản ứng mạnh mẽ, các cơ quan chức năng đang điều tra nguồn phát tài liệu. Nếu không nhờ có Nguyệt Thần, có lẽ người ta đã lần ra được đến hắn rồi. Những tài liệu Ngô Nam Bình phạm tội còn quan trọng hơn nhiều so với những tài liệu đã được công bố. Nếu công bố hết, có thể hắn sẽ thực sự bị triệu tập. Vì thế, hắn không vội, đang đợi một thời cơ thích hợp để giao các bằng chứng cho tòa án. Ngay lúc này, Nặc Nặc cầm điện thoại của hắn bước tới, "Chủ nhân, điện thoại của anh reo kìa, là một số lạ." Trương Dịch quay đầu nhìn, ba đang mặc bộ đồng phục nữ hầu màu trắng xanh, mỉm cười nhìn hắn.